Vào một đêm trăng thanh gió mát, tổ đội anh hùng gồm 4 thành viên đang phải đối mặt với quái vật hạng S được gọi là Frenzy. Con sói này thì đủ sức tàn phá một thành phố, người dân trong làng bị ảnh hưởng đã cố gắng gom hết số tiền họ có để thuê Hỏa Long Nha đến tiêu diệt. Tuy main của chúng ta cũng thuộc cái đội này nhưng nó lại là đứa vô dụng nhất, những người đứng ra chiến đấu toàn là 3 thành viên còn lại. Frenzy bị trói chặt lập tức dùng sức mạnh phi thường để thoát ra, thật may trong đội có một trị liệu sư tài ba nên các vết thương của cô bạn kia đều được hồi phục trong nháy mắt. Nhỏ tiếp tục khống chế để cho thanh niên kiếm sĩ tung đòn dứt điểm, đội trưởng cứ thế lao vào tung ra cú chém mạnh mẽ thành công tiêu diệt. Cùng lúc đó Kurt đóng vai chim mồi bây giờ mới tỉnh lại thì mọi thứ đều đã được giải quyết rồi, dân làng thấy vậy vô cùng vui sướng vì từ giờ họ có thể yên tâm mà sống. Sáng hôm sau tổ đội anh hùng có được mời ở lại ăn uống, tuy nhiên toàn là mấy món bình thường khiến đội trưởng không hài lòng. Anh ta yêu cầu Kurt làm gì đó cho mình như mọi khi, ngoài ra hôm nay cũng là ngày cuối cùng mà họ được thưởng thức món ăn do cậu ấy nấu. Nó không hiểu gì cũng hỏi lại thì biết bản thân vô dụng quá cho nên đã bị loại. Tên đội trưởng thấy thanh niên này đến một con slim cũng không giết nổi thì làm ăn được gì cơ chứ. Để trở nên mạnh hơn thì họ cần pháp sư cấp cao, và cũng vì một đội chỉ có tối thiểu 4 người thành ra nên phải là người ra đi thôi chứ biết làm sao bây giờ. Trước giờ nó toàn làm mấy việc vặt như kiểu nấu ăn và giặt giũ, cố cầu xin cho mình ở lại thì bị tên đội trưởng thẳng chân đạp cho cái. Kết quả cậu ta đã phải rời đi trong buồn bã vì từ giờ sẽ phải phiêu lưu một mình. Vài ngày sau khi trở lại thành phố Minh cũng cố đi tìm việc làm kiếm tiền, nó bước vô hội thì được Lễ Tân ở đây đứng ra chào hỏi nhiệt tình. Sau khi biết cậu ta muốn tìm việc cô ấy cũng yêu cầu được phỏng vấn để kiểm tra năng lực. Minh giới thiệu mình là Kurt năm nay 15 tuổi. Cậu ấy sinh ra tại làng Hux thuộc vùng núi Sin, đó là một nơi rất ít người tới. Sau khi biết cậu ấy từng làm việc cho Hỏa Long Nha nhỏ Lễ Tân khá sốc, vì tổ đội anh hùng này rất nổi tiếng và mới được thăng cấp lên hạng SS gần đây. Đen mỗi cái là phế quá thành ra đã bị sa thải, cô bạn kia thấy dù sao thì đây vẫn là một điểm cộng lớn để tìm công việc phù hợp. Nghe vậy Kurt vui sướng không ngờ làm việc vặt mà cũng được đánh giá cao, tiếp theo là đến phần kiểm tra năng lực. Mỗi người sẽ nhận được ban phước từ thần linh, hiệp hội thì là nơi khám phá ra những tài năng tiềm ẩn cho mạo hiểm giả. Thanh niên tỏ vẻ phấn khích biết đâu bản thân lại tìm thấy điểm mạnh thì sao, hiệp hội sẽ đánh giá xếp hạng từ G cho tới SSS. Một người hạng D sẽ không thể chém nổi thép nhưng nếu là hạng A thì sẽ làm được, và sau khi kiểm tra thì cho ra kết quả toàn bộ chỉ số của men đều là hạng thấp nhất, đúng là vãi lúa thật. Vì vậy Lễ Tân chia buồn báo tin nó hoàn toàn không có chút năng khiếu nào, kỹ năng chiến đấu bằng không thành ra công việc cậu ta có thể làm ở thời buổi hiện nay rất hạn chế. Tuy vậy nhưng vẫn có những việc chân tay, vì Kurt đã cạn tiền rồi cho nên cũng nhờ giúp đỡ. Cô bạn sau đó yêu cầu nhấc thử bao cát lên thì nó cũng làm theo, không hiểu vì sao nhưng dù đã cố gắng hết sức cậu ta cũng chỉ có thể giữ được một lúc. Đã thế bao cát còn hút ma lực nữa chứ đúng là ảo ma. Nhỏ kia thấy nó có chút sức thế là đẩy đi làm xây dựng, một thị trấn gần biên giới đang tuyển người để sửa chữa tường thành. Kurt nghe vậy lập tức đồng ý luôn vì chẳng còn lựa chọn nào tốt hơn. Sau khi đem thư giới thiệu từ hội tới gặp người quản lý, ông anh này biết men chỉ tới đây để làm công nhân tạm thời. Tuy không muốn nhận nhưng do là đang thiếu người thành ra đã đồng ý, mặc dù nhìn nó chẳng có chút cơ bắp nào. Ổng hướng dẫn chàng trai trẻ cách trộn xi măng sau đó là chát lên tường. Men tự hỏi không biết có cần rót ma lực vào xi măng không nhỉ, vì nơi mình sinh ra vẫn hay làm thế. Cứ sau 3 tiếng sẽ có người tới kiểm tra tiến độ làm việc cho nên yêu cầu không được lười biếng, ít nhất cũng phải làm được nửa thùng, đó là quy định. Chưa kịp hỏi xem có cần rót ma lực vào không thì người đã rời đi rồi. Kurt cho rằng đây là điều hiển nhiên phải làm cho nên anh ta không nhắc. Nghĩ bản thân trong mắt quản lý chắc là vô dụng lắm thế nên cũng cố gắng hết sức. Khoảng 3 giờ sau ông anh quay lại thì bị làm cho sốc nặng, bằng một cách thần kỳ nào đấy mà Kurt đã sửa được toàn bộ khu vực được giao phó. Lẽ ra còn có thể làm nhiều hơn nhưng đã hết xi măng rồi nên chỉ được nhiêu đây thôi. Cái quan trọng là men hoàn toàn không biết bản thân đang làm với tốc độ của 10 người cộng lại trong vòng 1 tháng. Hỏi nó làm cách nào để chát những phần trên cao thì biết dùng cây gậy để lăn đều chỗ xi măng ném lên trên là được. Chẳng có ai lại đi làm như vậy cả nhưng nó đã làm được thành ra ông anh cũng hết nói nổi. Hỏi Kurt định làm ở đây bao lâu thì biết khoảng 1 tuần. Thế nhưng nó đã bị đuổi ngay sau đó vì làm nhanh như này thì tiền đâu mà trả. Quản lý hiện tại cũng đưa hết số tiền mình có cho mình cầm trước. Số còn lại sẽ thanh toán với bên hiệp hội sau. Vì Kurt đang cướp hết công ăn việc làm của người khác thành ra anh ấy không thể giữ lại được. Giải thích thực ra việc sửa tường vốn là để tạo công ăn việc làm cho người nghèo. Giờ hết cụ việc để làm rồi thì họ chết đói mất. Trách nó làm nhanh quá nhưng theo men thấy có nhanh gì đâu. Ông anh còn đánh giá men chẳng khác gì hạng SSS. Thế nên khuyên hãy rời khỏi đây và đến thủ đô để làm việc, như vậy sẽ phù hợp hơn. Lúc sau cậu ta quay lại hội nói ra việc bản thân phế quá nên đã bị đuổi rồi. Nó cho rằng người ta động viên mình nên mới khen chứ thực ra là quá yếu kém. Đúng lúc này có một cô gái đi tới tìm người phụ việc, tuy nhiên lại không có nhiều tiền thành ra hơi khó. Kurt đánh giá nhỏ này thật xinh đẹp. Cô bạn Lễ Tân cũng chạy tới hỏi thì biết vị tiểu thư đây đang muốn tìm thợ mỏ, nhưng yêu cầu trả công dựa theo kết quả sau khi làm việc. Điều kiện này quá vô lý thành ra sẽ không có ai dám mạo hiểm đồng ý.
vì nếu không khai thác được gì thì sẽ đói mốc mồm. Cô nàng kia lo sợ việc một tuần nữa khu mỏ mình tìm thấy sẽ bị tịch thu, thế nên rất cần người ngay bây giờ. Nghe vậy Cớt đi tới đưa ra yêu cầu cho mình thử việc vì có chút kinh nghiệm, nó từng khai thác mỏ cùng với người dân tại làng của mình rồi nên cũng coi như biết cách làm. Bạn lễ tân kia hơi lo vì nếu không thành công sẽ chẳng nhận được đồng nào hết, cô nàng kia ban đầu từ chối vì thấy đứa trẻ này yếu ớt quá. Lễ tân kêu muốn thuê tộc người lùn cần ít nhất 10 đồng bạc, hết cách Ulysses cũng phải đồng ý để men thử sức. Thanh niên vui vẻ đi theo không quên cảm ơn cô bạn lễ tân, Cutzel thấy cậu ấy đúng là tốt bụng. Đã thế còn đẹp trai nữa, rất thích hợp đi làm ở kỹ viện cho các chị chăm sóc, bà còn tưởng tượng ra cảnh vui vẻ đó nữa chứ. Đồng nghiệp sau đó đưa cho hóa đơn thanh toán của Cớt nhận được từ công việc xây dựng, nhìn vô mà hú hồn luôn vì người ta trả cho men 200 đồng vàng lận. Cutzel không tin nổi vì trong thời gian ngắn mà Cớt có thể kiếm được nhiều tiền như vậy, bị vấp té bởi mấy bao cát hỏi ra mới biết đây không phải loại thông thường. Chúng được dùng để đo lường ma lực. Càng nhiều ma lực thì khi nhấc lên sẽ càng nặng, nhưng nếu là người bình thường thì sẽ chẳng có phản ứng gì hết. Đến lúc này Cutzel mới nhận ra Cớt méo phải người bình thường, vì nhìn men bê bao cát rất nặng đồng nghĩa với việc sở hữu một lượng ma lực khủng khiếp. Đến bản thân cậu ấy cũng chẳng biết mình là người đặc biệt, cứ thế thanh niên được đưa lên núi để ngủ lại qua đêm, ngày mai sẽ bắt đầu công việc. Cái quan trọng là ở đây có mỗi một túp lều khiến men hơi ngại vì phải ngủ chung với gái, cô nàng kia không có bận tâm việc đó. Cớt nghĩ mình không thể chung lều với người dễ thương như Ulysses được, nhỏ kia nghe vậy cũng giãy nảy lên nghĩ cậu ta đang nói đùa. Cớt bảo mình đã đi khắp nơi trên thế giới rồi chưa từng gặp ai xinh đẹp như nhỏ hết, nghe vậy cô bạn mất bình tĩnh yêu cầu không được nói nữa. Men sau đó được mời ăn thì tỏ vẻ vui sướng vì lâu rồi chưa có ai làm cho như vậy, bản thân toàn đi nấu cho người ta thôi. Màn đêm buông xuống vừa chợp mắt một chút thì Cớt tỉnh dậy, nó quay ra thì thấy Ulysses mặc mỗi đồ lót cứ thế khoe thân làm thanh niên ngại chín mặt. Nghĩ cô bạn bất cẩn quá vào người khác chắc là bị thịt luôn rồi, Cớt sau đó đi ra ngoài ngủ mà không biết đang được thử lòng. Ulysses muốn biết nó là người như nào vì sẽ đồng hành với nhau trong một tuần, bản thân cũng phải công nhận Men là đứa tử tế và đặc biệt là rất dễ thương. Sáng hôm sau cô bạn khá bất ngờ khi cái gì Men cũng làm được, vì rảnh quá thành ra cậu ta đã sửa lại luôn cái áo cho nhỏ. Mục tiêu của họ là kiếm 10 đồng vàng trong vòng một tuần, hỏi cô ấy quyết định đào ở đâu chưa thì biết cứ đào bừa thôi. Nghe vậy nó bó tay vì như thế sao mà tìm được quặng cơ chứ, trước khi bắt đầu thanh niên muốn đi một vòng để tìm trước. Được một lúc Men cũng tìm thấy địa điểm phù hợp để khai thác, cậu ta đơn giản dùng búa tách lớp đá bên ngoài ra là đã thu được pha lê. Một viên cỡ lớn sẽ bán với giá 3 đồng vàng, cứ thế vài tiếng sau Cớt làm quả thu được một mớ luôn mà. Cô bạn kia hỏi xem mình có thể bán không thì Men từ chối, Ulysses hiểu nhầm đây là thứ cậu ta tìm được nên nó sẽ lấy hết. Thế nhưng không phải vậy vì Men muốn tăng giá trị lên trước đã, bằng cách biến chúng thành tinh thể ma lực. Nhưng việc này theo cô bạn biết cả vương quốc chưa có tới 10 pháp sư làm được, vừa dứt câu Cớt đã hoàn thành xong một viên khiến nhỏ sốc nặng. Nhìn nó làm vô cùng đơn giản hầu như không tốn sức mấy. Trong khi người ta cần ít nhất 1 tiếng để hoàn thành mà cậu ta cần đúng vài giây, xong lại hiểu nhầm rằng các pháp sư có thể duy trì ma lực trong 1 tiếng mới hài chứ. Ulysses thấy đôi bên không có cùng suy nghĩ cũng chẳng biết nói gì thêm, vì đã khai thác đủ cho nên chiều hôm ấy cô nàng kia muốn đi bán luôn. Cớt lại đề nghị ở đây chờ vì muốn làm vài thứ, bà kia hẹn sau khi bán tinh thể ma thuật xong sáng mai sẽ quay lại. Sau khi đem tới chỗ bán người ta yêu cầu xem giấy phép, nhỏ nói chỗ này vừa mới được tạo ra thì lấy đâu ra. Bị tra hỏi nguồn gốc cô ấy biết bản thân không thể tiết lộ danh tính của Men được, nhỏ đã từ chối giao dịch rồi lấy ra huy hiệu mạo hiểm giả trực thuộc hoàng gia để tránh bị làm khó. Vì bán ở đây không được cho nên nhỏ đã dịch chuyển đến chỗ người quen, ban đầu tưởng đây là thứ không đáng tiền nhưng sau khi kiểm tra thì nhận ra một viên có giá trị là 10 đồng vàng. Vì nó chứa ma lực gấp 10 lần bình thường, ngoài ra còn được xử lý vô cùng tinh vi để tránh năng lượng thất thoát. Kết quả Ulysses đã được trả cho 500 đồng vàng nhờ việc bán 50 viên tương tự, cô bạn yêu cầu khai ra danh tính của người chế tác. Đồng thời chỉ được bán ở tiệm này thôi vì cấp trên sẽ không muốn thứ này xuất hiện tràn lan trên thị trường. Ulysses từ chối nói ra người làm mặc dù bị đe dọa. Bà kêu mình không còn phục vụ cho hoàng gia nữa nên chẳng việc gì phải nghe lệnh, nhỏ kia hết cách đành dùng tư cách của một người bạn. Khuyên đừng để người chế tác rời khỏi đất nước này, kêu mình sẵn sàng trao danh hiệu hoàng gia cho Men, nếu đức vua coi trọng có khi sẽ trở thành bá tước không chừng. Qua hôm sau nhỏ quay lại thì thấy thanh niên kia đã dựng xong hẳn một ngôi nhà đúng là ảo ma. Hỏi nó làm xong trong vòng một đêm kiểu gì thế thì Cớt bảo người quê mình vẫn làm vậy suốt mà, bà kia cho rằng quê cậu ta toàn là quái vật chứ méo phải người bình thường nữa. Chuyển cảnh tới tổ đội Hỏa Long Nha lúc này đang gặp rất nhiều khó khăn từ khi đuổi Cớt đi, sức mạnh của chúng bị giảm không thể tạo ra lửa cũng chẳng thể hồi phục. Tất cả cứ thế cãi nhau khiến nhỏ còn lại nhận ra cái đội này sắp sụp đổ. Trở lại căn nhà nhỏ mà Men đang ở, sau khi nghe Ulysses nói về việc bản thân được mời và sẽ đối đãi như quý tộc nó cũng hỏi lý do. Cô bạn cho biết người thẩm định tinh thể ma thuật mà cậu ấy tạo ra là pháp sư trong hoàng cung, vì cảm thấy hứng thú với Men cho nên đã đưa ra lời mời.
Cớt nghĩ một lúc thì xin phép từ chối, vì cậu ta không thể tưởng tượng được gia cảnh bản thân làm một công việc có cấp bậc cao hơn người khác. Hơn nữa thanh niên này đang muốn quay lại Hỏa Long Nha, thế nên tạm thời sẽ làm việc tại cái mỏ này cho tới khi bị đuổi thì thôi. Nghe vậy Ulysses tự dưng rất vui, khi được hỏi về chỗ tinh thể ma thuật bán được không đủ tiền nộp thuế thì nhỏ đã chẳng dám nói ra. Chỉ kêu cái này là do cậu ấy làm hết, thành ra mình đã chuyển tiền vào trong tài khoản của mình rồi. Cậu ta vẫn chưa nhận ra giá trị của bản thân như nào, nghĩ Ulysses cần gì phải làm thế. Cô bạn kia tuy đang thiếu tiền thật, tuy nhiên chẳng dám nhận số tiền lớn như vậy. Tóm lại thì nhỏ vẫn mong thanh niên tiếp tục làm việc tại đây thêm một thời gian. Nghe vậy nó vui mừng báo tin hôm nay đã tìm được chỗ có mạch quặng rất tốt rồi. Hỏi về chuyện ăn ngủ nghỉ thì thanh niên bảo mình không sao, hôm qua đã ngủ được 6 tiếng đồng hồ rồi. Trên thực tế khi còn hoạt động trong đội Hỏa Long Nha một ngày nó chỉ được nghỉ 4 tiếng thôi, vì cho rằng là người phụ trách việc vặt thì phải dậy sớm. Nó nghĩ Ulysses đang thất vọng vì mình cho nên hứa sẽ bù lại thời gian nghỉ ngơi để làm việc nhiều hơn. Pha hiểu nhầm không hề nhẹ này khiến Ulysses bó tay mà thôi cũng kệ. Sau khi đến địa điểm tốt, men hướng dẫn cô bạn đào xuống bên dưới. Còn cẩn thận cảnh báo đừng đào sâu hơn 50 mét nhé, trong khi làm mẹ gì có ai đào được như thế trong một ngày. Về cậu ta thì sẽ tới địa điểm khác nhiều tinh thể hơn. Cứ thế làm việc cho tới chiều muộn thì Ulysses cuối cùng cũng vớ được cục nguyên liệu khá to, theo tính toán nó sẽ bán với giá hơn 3 đồng vàng nên nhỏ rất vui. Nhờ men chuyển hóa thành tinh thể ma thuật có khi sẽ kiếm được nhiều hơn, cô nàng sau đó tìm tới chỗ Cớt đang khai thác. Đúng như dự đoán, thằng khùng kia bằng một cách nào đó nó đã đào được nguyên một cái hầm, đúng là vãi lúa thật. Càng đi vô trong thì không gian càng rộng, chẳng hiểu sao mình có thể hoàn thành nó trong đúng một ngày. Vừa hay thanh niên đi tới nói đang muốn tìm cô bạn, trên tay thì cầm hàng đống quặng nhưng lại kêu đó là đồ bỏ đi. Ulysses nhìn vào tự hỏi sao nó lại lấp lánh như vậy nhỉ, thanh niên kia nghĩ mấy loại này chẳng có giá trị gì đâu nên mới vứt đi. Hỏi ra mới biết đây là Mithril, còn quý hơn cả vàng lẫn bạch kim, ở làng của cậu ta cái này nhiều vô kể, đi đâu cũng có nên thường hay vứt bớt đi. Nghe xong mặt Ulysses thành ra như này đây, méo hiểu cậu ấy là thể loại gì nữa, đây là loại quặng cực kỳ hiếm có trên khắp thế giới. Hỏi xem thứ men đang tìm là gì thì biết đấy là Orichalcum, nhỏ kia tưởng đây là quặng huyền thoại cơ mà, vì người đời vẫn gọi nó là kim loại của các vị thần. Nhưng đối với men thì không cho biết, cứ đào là sẽ có thôi, thông thường khi đào được 7 km là sẽ gặp, giống như cậu ấy đã làm vậy. Đột nhiên lúc này Ulysses nhận ra có gì đó sai, thanh niên này không chỉ đào đường hầm hơn 7 km trong 8 tiếng, mà còn đào xuyên cụ qua ngọn núi của người ta nữa mới ghê chứ. Đến cái mức này rồi thì cô bạn kia nghĩ chẳng còn gì có thể làm mình ngạc nhiên được nữa. Cứ thấy việc đào xuyên núi như này di chuyển cho dễ, hỏi có cần lấp lại như ban đầu không thì nhỏ kia kêu cứ để như này là ổn rồi. Sau khi hoàn thành việc khai thác trong một tuần, men lại phải trở về thành phố tìm thứ khác để làm. Nhờ có cái đường hầm ảo ma của men, hiện tại vấn đề di chuyển nối giữa các thành phố vô cùng đơn giản. Lúc này Cớt gặp lại Bandana trong Hỏa Long Nha, hỏi sao bà ở đây thì nhỏ kêu mình không còn là thành viên của cái hội đấy nữa rồi. Từ khi mất đi cậu ấy đã có rất nhiều chuyện xảy ra, tên đội trưởng liên tục đập phá vì đồ ăn dở tệ, đã thế còn không chịu trả tiền cho nhà hàng nữa chứ. Cái kết là bị truy nã khắp nơi nhưng hắn vẫn tỏ ra bố đời, đã thế còn bắt Bandana đi tìm men về nữa chứ. Hắn hoàn toàn không biết cô nàng này vô cùng khôn ngoan, nhỏ tạm đồng ý rồi tiện tay lấy đi đá dịch chuyển kêu để tìm người cho nhanh. Ngay sau đó thì quân lính ập vô bắt giữ, cô bạn này thấy nhỏ Marlefist thật may mắn vì được nhà thờ triệu tập. Nếu không đã bị tóm chung với tên đội trưởng ngu ngốc kia rồi. Hỏa Long Nha từ đây coi như đã tan rã, đây là lý do nhỏ có mặt vì thực ra không muốn người bản thân theo dõi dính vào cái mớ hỗn độn kia. Men thấy cả cô ấy cũng bị đuổi thì buồn đi hẳn, thanh niên ngây thơ này kêu đang muốn về lại Hỏa Long Nha mà giờ chắc không thể nữa rồi. Bà kia hỏi lý do thì nó bảo rất ngưỡng mộ Gonova và còn nợ anh ta vài thứ. Bandana thì coi tên đó như một tấm bình phong hoàn hảo để che giấu thân phận. Biết hiện tại nó chưa có việc làm, bà cũng đồng ý giới thiệu cho một chỗ, bảo người quen của mình đang thiếu nhân lực trầm trọng. Thế là đẩy Cớt tới đấy làm việc kiếm tiền luôn, đó là một trong 15 xưởng chế tác được cấp phép nên nếu đến đấy làm coi như đã giúp ích cho xã hội rất nhiều. Đây là nơi chuyên làm và buôn bán dược phẩm cùng các trang bị ma thuật, người đứng đầu có giấy phép chính thức thì được gọi là đại sư chế tác. Họ có quyền phân phối và phát triển trong nước. Cớt thấy tự dưng được làm việc ở một nơi như vậy đúng là tuyệt thật, sau khi đến nơi thì nó không giống như trí tưởng tượng của bản thân lắm. Cậu ta gọi cửa thì được một nhỏ ra chào khiến nó khá bất ngờ, bị nhìn chằm chằm cô ấy tưởng men chưa thấy tộc tiên như mình bao giờ. Cậu ta phải xin lỗi rồi giới thiệu mình là Cớt, hỏi cô ấy là đại sư chế tác à thì biết người đó đã ra ngoài rồi. Misen là trợ lý và sau khi biết thanh niên tới đây để phụ việc cũng mừng. Cứ thế kéo thanh niên vào trong để xem xét. Cớt méo hiểu sao ngôi nhà này có thể bẩn tới vậy và công việc hôm nay của cậu ấy chính là dọn dẹp đống này đây. Cứ tưởng sẽ được làm việc trong xưởng cơ, ai ngờ lại phải phụ việc nhà. Men vẫn vui vẻ đồng ý vì cũng quen với chuyện này rồi. Rất nhanh mọi thứ dưới bàn tay của cậu ấy đã đẹp như mới trong vòng 30 phút. Thanh niên sau đó đi tìm Misen để hỏi công việc tiếp theo.
Thế quái nào cậu ta lại bắt gặp ngay cảnh một cô gái đang thay đồ, nhỏ kia cũng hỏi xem thanh niên là ai thì nó ngại ngùng giới thiệu tên cho biết hôm nay sẽ làm việc tại đây. Nhìn vào dấu ấn ở bụng Curt nhận ra đó là một lời nguyền, thanh niên này thì tốt bụng từ bé nên cũng muốn giúp gì đó. Sau khi kiểm tra sơ qua về lời nguyền, thanh niên đoán được cô ấy đã chịu tổn thương rất nhiều, đến cái mức không còn cảm thấy đau nữa. Điều may mắn nhất chính là việc nhỏ vẫn có khả năng ăn cho nên Curt quyết định sẽ nấu cháo. Chuyển cảnh tới chỗ Ulysses và Mimiko, sau khi trình bày về cái mỏ khoáng sản siêu hiếm men đào được. Cô bạn này đã ước lượng nó phải trị giá hơn 50.000 vàng là ít. Điều này quả thực quá điên rồ vì Curt coi Mithril là kim loại vứt đi, Mimiko còn không thể tin được rằng Orichalcum thực sự tồn tại trên đời. Nếu tin đồn về cậu ấy được lan truyền chắc chắn sẽ gây ra nhiều chuyện, may mắn thì Men sẽ bị bắt cóc để đi làm việc, còn tệ hơn sẽ bị ám sát vì quá nguy hiểm. Cô nàng này công nhận nó là cậu bé quái vật, tự hỏi tại sao người như thế đến tận bây giờ vẫn có thể ẩn mình sống suốt thời gian qua. Theo Ulysses thì đó là nhờ Men làm việc vặt cho Hỏa Long nha. Mimiko cho biết tên đội trưởng đang bị truy nã khắp nơi. Hỏi cô bạn tính làm gì với Men, Ulysses nghĩ sẽ giúp nó trở thành đại sư chế tác để tránh gây chú ý. Vấn đề là làm sao để cậu ấy có thể chấp nhận chuyện này được đây, vì Curt là kiểu người méo nhận ra khả năng của bản thân đỉnh cao tới cỡ nào. Nó toàn tự đánh giá thấp chính mình thôi. Trở lại chỗ thanh niên thì lúc này đã làm xong nồi cháo, chủ của nơi đây cũng có mặt thấy mọi thứ sạch sẽ vô cùng ngạc nhiên. Bà là Ophelia và sau khi biết Men đã gặp mặt cô gái dính phải lời nguyền cũng tìm cách đuổi nó đi, còn cảnh báo không được kể với ai về nhỏ đó nữa chứ. Sau khi được trả tiền Men thấy nhiêu đây đúng là hơi nhiều vì làm việc còn chưa đến 1 tiếng đồng hồ. Ophelia tự trách bản thân lại để người ngoài tiếp xúc với cô bé, hiện tại bà đang cố làm chậm quá trình bào mòn của lời nguyền nên rất bận. Sau khi đem cháo vào cho nhỏ kia thì cái bụng cứ kêu lên liên tục, tóc vàng giải thích mùi thơm của cháo khiến mình thèm ăn hơn hẳn. Đang tính thử xem có độc hay không thì cô ấy lại từ chối vì tin tưởng thanh niên kia. Dù chỉ gặp qua một lần nhưng nó khiến người ta có cảm giác vô cùng an tâm, hơn nữa cơ thể này đã sắp chết bởi lời nguyền rồi, giờ trúng độc nữa cũng chẳng sao. Ít nhất lần này cô ấy muốn tin tưởng vào ai đó một cách trọn vẹn. Ophelia nghe vậy đồng ý để học trò thưởng thức món cháo do Curt làm. Sau khi ăn được một thìa tóc vàng khen nó thật tuyệt, nhưng ngay sau đấy lại cảm thấy đau đớn rồi gục xuống. Ophelia nhận ra mình đã sai lầm khi lại chiều theo ý của Liz, cho rằng thức ăn thực sự có độc nên cũng cay. Tuy nhiên được một lúc nhỏ kia bất ngờ hồi phục bảo lời nguyền đã biến mất rồi, điều này khiến cô giáo không thể tin nổi vì quá trình hồi phục này quá nhanh. Chuyển cảnh đến những kẻ đứng đằng sau vụ yểm lời nguyền, sau khi biết người bên kia đã giải được nó, tên chủ mưu yêu cầu giết bỏ công chúa Liz ngay lập tức. Đến tối cặp đôi kia đã tới tiệm của Mimiko để nói chuyện, sau khi nhìn thấy công chúa ở đây hai người kia phải quỳ xuống bái kiến. Họ tưởng Liz bị bệnh rất nặng chứ nhưng không hiểu sao lại đích thân tìm tới. Ophelia giải thích tường tận vụ nhỏ bị dính lời nguyền vô cùng mạnh mẽ. Ai đó đang cố ám sát vì nhỏ là con gái duy nhất giữa đức vua công chúa Francois. Có thể coi Liz là biểu tượng hòa bình của hai đất nước cũng không sai, tức là có kẻ đang cố phá vỡ mối quan hệ này bằng cách ám sát. Mimiko vui mừng khi người bạn này đã khỏi, và lý do họ tới đây là để tìm thanh niên có tên Curt vì cậu ta đã xóa bỏ được lời nguyền. Nghe xong hai người kia đứng hình mất một lúc luôn mà. Tất cả cùng ngồi lại nói chuyện. Ulysses được kể cho nghe vụ công chúa ăn cháo do Curt nấu có thể hóa giải lời nguyền thì cũng ôm đầu. Mới nửa ngày không gặp nhau vậy mà nó đã làm ra đủ thứ chuyện, đúng là bó tay. Còn về thủ phạm đứng đằng sau vụ ám sát công chúa thì chắc chắn có mối quan hệ với nguyền sư, đồng thời có thể can thiệp vào những chuyện trong cung. Theo danh sách thì Mimiko cho ra được 3 kết quả, đầu tiên là đệ nhất tướng quân Sanova, tiếp đến là đệ tam vương phi Elsadora, và cuối cùng giám mục của giáo hội tên Tristan. Hắn có thể lợi dụng các tín đồ để làm hỏng phù hộ trong phòng của Liz. Mẹ kế của nhỏ cũng có quyền tự do di chuyển trong cung, còn vị tướng kia thì có mối quan hệ với hội đạo trích chuyên thu thập thông tin. Ophelia thấy hiện tại để xác định kẻ địch thực sự rất khó, cho nên phải giăng bẫy để tìm ra những kẻ đứng sau. Hiện tại công chúa đã được 15 tuổi, và theo phong tục nàng sẽ luyện tập ở bên ngoài trong vòng 1 năm trước khi về cung. Ophelia muốn tạo ra công xưởng để làm bình phong do một đại sư chế tác điều hành, đồng thời để cho công chúa rèn luyện âm thầm tại đây. Chắc hẳn những kẻ đứng sau sẽ cố điều tra về vị đại sư chế tác kia, và họ sẽ tạo ra một nhân vật không có thật, như vậy chúng chẳng tài nào biết được người làm bình phong là ai. Và cuối cùng họ sẽ tìm ra chân tướng của những kẻ muốn ám sát Liz, quan trọng bây giờ phải tìm được người để được thừa nhận là đại sư chế tác đã. Nghe vậy Ulysses thấy thật đúng lúc, nhỏ đưa cho Ophelia xem ma tinh thạch cao cấp khiến bà kinh ngạc. Cặp đôi kể ra việc món hàng này được tay Curt làm ra đấy, Liz nghe vậy rất vui vì quả nhiên nó không phải người tầm thường. Sáng hôm sau Men đi tới chỗ làm việc thì thấy đóng cửa, Misen sau đó đi tới cho biết sư phụ đã ra ngoài rồi, thế nên hôm nay không cần cậu ấy dọn dẹp nữa. Nghe vậy Curt buồn đi hẳn vì mãi mà mới kiếm được việc làm, cho rằng bản thân chắc đã làm sai điều gì rồi nên người ta mới không muốn thuê làm nữa. Bụng thì đang đói cho nên Men cũng chạy đi lấp đầy chiếc bụng,
tình cờ tại quán ăn lúc này đang có một tổ đội mạo hiểm giả thiếu người khuân vác. Trong khi nhiệm vụ bắt buộc phải hoàn thành trong hôm nay, khả năng cao sẽ phải từ chối thôi. Nghe tới đây Men lập tức đi tới ngỏ ý muốn được tham gia, tuy chiến đấu rất tệ nhưng việc nặng nhọc cậu ấy hoàn toàn có thể làm được. Cô bạn kia nghe vậy tỏ vẻ coi thường gọi Kurt là trẻ con, cái kết đã bị anh trai táng cho phát vô đầu vì bản thân nhỏ cũng tầm tuổi người ta chứ có hơn gì đâu. Ông anh kia khá hiền cũng xin lỗi vì cô em lại vô lễ, song khuyên cu cậu không nên đi thì hơn vì công việc này chẳng đơn giản chút nào. Đặc biệt lần này họ sẽ đi săn con golem nặng 200 kg, phải là người có chuyên môn thì mới vận chuyển được thứ đó. Nghe vậy Kurt cười cười bảo nếu chỉ có 200 cân thì không thành vấn đề, còn đưa ra yêu cầu nếu có thể nhấc được hai anh lên thì cho mình tham gia nhé. Họ vẫn chưa tin là thật cho tới khi nó làm mỗi cái mà đã nhấc được anh trai kia lên rồi. Đến lượt tóc vàng có trọng lượng 150 kg cũng bị bế lên như em bé. Mọi người thấy vậy thì vỗ tay khen ngợi, kết quả Men đã thành công được cho tham gia vào tổ đội tạm thời. Anh trai mặc giáp giới thiệu mình là Kans là một đấu sĩ, Danzo thì là samurai là đội trưởng trong đội. Sina thì là xạ thủ cũng hân hạnh được làm quen với Kurt. Nó rất mừng vì mấy người này có vẻ rất tử tế, quan trọng hơn bây giờ đã tìm được việc làm để kiếm tiền rồi. Đội của họ thực ra có người khuân vác nhưng lại đang bị ốm, cũng mong Men sẽ chiếu cố trong thời gian này. Cứ như vậy tất cả đi vào hầm ngục, nhưng vừa tới cửa thì Men lại kêu ầm ĩ hết cả lên vì dẫm phải con Slim. Sina cạn lời cũng đến giúp nó một tay, đến sinh vật yếu nhất mà còn không tự mình hạ nổi còn tự đâm vào chân nữa chứ. Họ cũng nhận ra Men thực sự rất kém trong khoản chiến đấu, may thay hai ông anh rất dễ tính. Kêu việc đánh nhau thì cứ giao cho bọn mình, cậu ấy chỉ cần khuân vác thôi, chứ để nó gặp nguy hiểm thì dù hạ được quái cũng chẳng thể đem về. Cớt bất ngờ vì mấy người này chẳng tỏ vẻ gì là tức giận mặc dù bản thân rất ăn hại, lúc ở Hỏa Long Nha cậu ấy bị đối xử rất tệ. Hở ra cái là sẽ bị tên đội trưởng đánh. Tự dưng Men cảm động quá thế là rơi nước mắt. Sau khi đi vô trong họ đã dùng loại bột để thắp sáng hầm ngục, nhờ vậy Kurt đã phát hiện ra được phân của đám Goblin. Sina nhìn cục cước rất mới đoán có thể bọn chúng vẫn còn ở đây. Kans trấn an thằng em bảo nếu chỉ có 1-2 con thì không thành vấn đề, nhưng nếu chẳng may đụng độ nguyên một bầy thì bắt buộc phải chạy đi trước khi thành trận chiến. Cứ thế họ bước vào tàn tích và Men tiếp tục phát hiện ra cánh cửa bí mật, đằng trước cũng có Goblin mai phục sẵn khiến tình hình trở nên tệ hơn. Danzo cùng Sina ngay lập tức hạ gục, tuy nhiên tiếng kêu của nó đã đánh thức bầy đàn, dựa vào âm thanh nghe được họ biết số lượng quá lớn đành rút lui trước. Có vẻ cả hai đầu đều đã bị chặn cho nên buộc phải chuẩn bị tinh thần tử chiến. Cướp thấy vậy thông báo ở đây có lối đi bí mật nên đã được nhờ tìm lối thoát. Sau khi chạy vô đột nhiên cô bạn lại đóng cửa khiến Men chẳng hiểu gì, hỏi sao không để hai anh vô cùng thì Sina đã khóc. Kans ở ngoài cũng nói vọng vô trong vì biết sẽ không thể thoát đi trong khi bị đám Goblin truy đuổi được, do đó họ sẽ ở lại đây cầm cự để cho tụi nó chạy trốn. Đồng nghĩa với việc cả hai đã sẵn sàng hy sinh, và Sina cũng đã được dặn trước về việc này rồi nên nhỏ mới đóng cửa. Mặc dù bản thân không hề muốn mất đi anh trai chút nào, Men xin ở lại thì bị mắng là cái đồ thua Slim thì đánh đấm gì. Ở lại đây cũng chỉ tổn vướng chân hai anh ấy thôi, họ thấy tụi nó cãi nhau cũng giục chạy đi đừng quan tâm gì nữa. Danzo thì cũng không hề có ý kiến vì làm nghề này phải chuẩn bị tinh thần từ trước, Kans thì kêu được bảo vệ em gái cho tới lúc chết chính là vinh quang của một người anh. Sina rất buồn song vẫn tự trấn an rằng hai anh sẽ không sao. Sau khi thắp sáng căn phòng nhỏ đã chết sốc khi trước mặt là một con Iron Dragon Golem. Cùng lúc đó Ulysses đã đưa Liz tới nhà trọ mà Men đang ở để tìm người, bà yêu cầu công chúa nhớ giữ bí mật về thân phận thực sự đấy. Cô em đồng ý nói cũng muốn được Kurt coi là người thường, sau khi đi vô thì chẳng thấy cậu ấy ở đâu. Bandana ở ngoài cho biết nếu là Men thì lúc này đang đến hầm ngục ở phía đông bắc, Ulysses nghe vậy chạy ra xem nhưng chẳng thấy ai. Bà cho rằng đây có thể là bẫy nhưng vẫn phải đến kiểm tra xem sao, vì biết sẽ nguy hiểm cho nên Liz sẽ phải ở lại đây để chờ. Tuy nhiên công chúa vẫn muốn đi cùng vì bản thân không còn bị lời nguyền làm cho suy yếu nữa rồi. Ngoài ra còn mắng là hộ vệ sao có thể rời khỏi chủ nhân được, hơn nữa Liz có phép thuật để tự bảo vệ nên khẳng định sẽ không làm vướng chân. Nghe vậy cô nàng kia mới đồng ý rồi cùng nhau đi tìm người. Bước vào trong hang họ thấy nhiều dấu chân nên chắc chắn Kurt đang ở đây, để xác định chính xác Liz đã dùng phép cường hóa các giác quan. Ulysses tưởng sẽ nghe âm thanh thế quái nào công chúa lại cường hóa khứu giác để ngửi mùi, đúng là vãi lúa thật. Ulysses nghĩ tới cảnh hai người họ đã ôm nhau nên mới nhớ mùi cũng suy tư. Đi sâu hơn vô trong Liz cho biết có ai đó đang đánh nhau, để cho an tâm nhỏ cường hóa cho bà chị cứ thế lao vào. Lúc này Kans và Danzo đang rơi vào cửa tử, thật may khả năng chiến đấu của Ulysses khá cao, dễ dàng chém tan đội hình của đám Goblin. Còn về phần cặp đôi bên trong lúc này vẫn đang bất động trước còn quái khủng, Sina tự trách lẽ ra nên từ bỏ nhiệm vụ này ngay từ đầu. Như thế ít nhất tất cả vẫn còn sống, đã thế còn kéo theo cả Men vào vụ này nữa nên nhỏ cũng xin lỗi. Iron Dragon Golem là thể loại tấn công những kẻ xâm nhập, nếu đi qua thì chắc chắn sẽ chết. Trong khi hai anh đã liều mạng để câu giờ cho họ vậy mà lại phải dừng ở đây,
Cớt tỏ vẻ bình thường kêu sẽ ổn thôi rồi rủ nhỏ cùng nhau chạy thoát. Trước tiên phải giải quyết cái con golem vướng víu này trước, cứ thế thanh niên đi vô và né tránh đòn tấn công một cách dễ dàng. Có vẻ Min quá quen với việc này rồi đâm phát nào là thốn phát đó, con rồng đau đớn cố đánh nhưng rất nhanh đã bị chặt mất mấy cái đầu. Sina chứng kiến cảnh tượng này sốc nặng không nói được gì, thoáng cái sinh vật khổng lồ chỉ còn lại đống đá. Kẻ đến Slim còn không hạ nổi vậy ra lại mạnh đến vô lý như vậy, nhưng thực tế đối với Cớt đây chỉ là công việc khai thác thôi. Nó cười cười kêu mình quen với việc này từ bé rồi. Ulysses vừa hay đã lao vào và cũng được Sina kể ra việc Min dùng cây đoàn kiếm đâm nát bấy con rồng. Sau khi thấy bà chị nó cũng vẫy tay chào, cậu ta hoàn toàn không bị gì cả cũng nhờ Ulysses đi cứu hai người kia đang gặp nguy hiểm. Thực ra là giải quyết xong đám goblin rồi cô ấy mới đi vô đây đó chứ, mặc dù bị thương nhưng hai người kia không nguy hiểm đến tính mạng. Cô ấy nhớ lại truyền thuyết về một cậu bé có năng khiếu chiến đấu cấp G, nhưng lại sở hữu kỹ năng khai thác hạng S. Nên chỉ với một chiếc liềm đã có thể tiêu diệt một con Briar Dragon, vậy ra Min chính là minh chứng cho truyền thuyết đó thực sự tồn tại. Liz thấy Cớt ngầu quá cũng sướng. Ra ngoài Kans cho biết chưa từng nghe chuyện goblin chạy trốn vào nơi này nên mới đi làm công việc này. Danzo cũng gửi lời cảm ơn tới Ulysses khi đã cứu. Tiện đây cô ấy cũng muốn bàn vài thứ về việc sắp làm một công xưởng mới muốn mời Min tham gia. Cậu ta thì đang đi chung với mấy người kia nên hơi do dự, Kans thì thấy đây là cơ hội tốt nên đừng để tâm tới tụi mình. Về chuyện đấy Ulysses kêu cũng đang cần mạo hiểm giả nữa nên muốn thuê luôn cả họ. Nghe vậy tất cả rất vui còn mỗi Sina là vẫn bận tâm về sức mạnh kinh khủng của Min. Ulysses căn dặn thằng em sau khi về hãy đến kiểm tra năng khiếu, vì nếu biết rõ thực lực sẽ dễ dàng làm ở công xưởng hơn. Lúc sau khi tới hội Mimiko đã ở đây rồi, bà giới thiệu mình là pháp sư hoàng gia người sẽ kiểm tra giúp Min. Còn cho biết đã nghe Ophelia khen rất nhiều về nó nữa. Sau khi hoàn thành họ để nhóm mạo hiểm giả đi ăn mừng vì thoát chết, còn Ulysses ở lại hỏi người bạn kia xem khả năng thực sự của Min tới đâu. Bà kêu hội này chỉ có thể đánh giá năng khiếu từ G cho tới SS thôi, tức là từ hạng SSS trở nên thì không thể cho ra kết quả. Và Cớt chính là một kẻ như vậy. Mọi chỉ số và năng khiếu đều là SSS, ma lực tiềm ẩn trong cơ thể còn nhiều hơn cô ấy gấp nhiều lần. Việc để cậu ấy làm bậc thầy chế tác vô cùng đúng đắn, Mimiko thầm nghĩ thật may khi mình là người kiểm tra. Chứ nếu lộ ra bên ngoài chắc là to chuyện rồi. Sau khi hai người bạn quay lại thì thấy nhỏ Lễ Tân đang bịt tai lại. Hẳn là đã nghe hết nên kết quả đã bị cặp đôi đến trêu đồng thời để nhỏ nhập bọn chung với những người biết về năng lực của Min. Cớt sau đó đã được đưa về bằng xe ngựa cùng đội mạo hiểm giả, nơi họ đến sẽ không có đá dịch chuyển. Nó cũng hơi hẻo lánh một chút phù hợp để cho công chúa luyện tập, vì nằm gần lãnh thổ của quỷ tộc nên khu vực này vô cùng trọng yếu. Việc thuê một nhóm mạo hiểm giả đi theo bảo vệ công xưởng vừa mới xây dựng sẽ tránh bị kẻ khác nghi ngờ. Sau khi đánh giá năng lực của họ, Ulysses không thấy có vấn đề gì, Sion thì vẫn đang bận tâm về thân phận thực sự của Min. Trong khi hai anh hoàn toàn chưa biết gì mà chỉ đang nghe lệnh, họ hỏi xem đại sư chế tác là người như nào thì Ulysses cũng phải nói dối, chứ không thể kể cho Cớt nghe việc cậu ta chính là người đó được. Sau khi tới gần tường thành, Min lại nhớ về vụ lần trước đã bị sa thải ngay khi nhận việc tu sửa, cậu ta vẫn đang hiểu nhầm rằng bản thân vô dụng quá nên mới bị đuổi. Sau khi tới nơi Ulysses giới thiệu đây chính là căn cứ của họ, nhìn xung quanh thì hoàn toàn chưa có gì hết. Ba người kia hơi lo thì được cho biết tạm thời sẽ nghỉ ở nhà trọ gần đây vài hôm, sau đó là nhờ Min tự mình xây dựng cái xưởng và cũng được đồng ý. Cậu ta kêu nếu làm bằng gỗ thì một ngày sẽ xong, nhưng để khang trang sạch đẹp thì sẽ tốn nhiều thời gian hơn. Hai anh nghe việc xây xưởng trong một ngày đúng là bất khả thi, ai ngờ thanh niên kia chỉ cần 3 hôm là có thể tạo ra công xưởng như ý muốn. Ulysses thì đã chứng kiến khả năng ảo ma của nó rồi bảo hơn 3 ngày cũng được, nếu cần nguyên liệu gì thì cứ báo với mình. Cậu ta nghe vậy viết ra những thứ quan trọng để bắt đầu làm luôn, chúng bao gồm hồng ngọc, lam ngọc và lông chim Griffon. Sina nghe chẳng hiểu gì hết vì mấy thứ đó đâu liên quan tới vụ xây dựng, cô nàng tóc bạc biết ba anh em nhà kia cũng đang có nhiều thắc mắc. Vì vậy cũng dẫn họ qua chỗ khác nói chuyện để cho Min làm việc, ngoài ra công chúa cũng nhắc nhở Cớt nhớ ăn uống ngủ nghỉ đầy đủ. Không cần vội vàng làm gì hết vì còn rất nhiều thời gian. Về phần những mạo hiểm giả cũng được mời xuống để giải thích, cô em kia cũng mở lời nghĩ chắc cô bạn đang muốn nói cho hai anh biết về khả năng của Cớt. Một mình nó đã tự tay tiêu diệt con golem chỉ bằng con dao ngắn, còn bảo đã quá quen với việc khai thác golem sắt rồi mới ác chứ. Đến giờ Sina vẫn còn rất sợ nên muốn biết rốt cuộc cậu ấy là ai. Ulysses cũng giới thiệu bản thân trước đây từng là mạo hiểm giả phục vụ cho hoàng gia. Còn Liz không đơn thuần là quý tộc bình thường, nhỏ lấy ra con dao khắc gia huy của hoàng tộc. Cho biết mình là công chúa thứ 3 của vương quốc này, thế nhưng hiện tại bản thân đang che giấu thân phận. Cho nên không cần mọi người phải kính cẩn làm gì, còn về Cớt thì thực ra họ cũng chẳng có thông tin nào. Điều duy nhất họ xác nhận được đó là Min không có kỹ năng chiến đấu, nhưng toàn bộ năng lực khác đều đạt cấp SSS. Đây là cấp độ huyền thoại người ta vẫn thường nghi ngờ không biết có thực sự tồn tại hay không,
Nhưng sau khi quan sát những gì Men đã làm thì quả nhiên đây là sự thật rồi. Ulysses cho biết thêm cậu ấy hoàn toàn chẳng biết gì về bản thân hết, cứ nghĩ mình phế thế nên bọn họ đang cố che giấu xếp hạng thực sự của thanh niên. Đại sư chế tác được chọn ở nơi này không ai khác chính là Kurt, đây cũng là bí mật cho nên nhờ bọn họ giữ kín. Sina không hài lòng nghĩ mấy người này đang cố tình che giấu với Men về sự thật, cô nàng kia thở dài vì thực ra có nói với tính cách của Kurt cậu ta cũng sẽ không tin. Quan trọng hơn bà sợ những kẻ có ý đồ xấu khi biết Men có khả năng đặc biệt sẽ tìm cách lợi dụng, nhưng Sina thấy chính hai người này đang làm điều đó với Men còn gì. Anh trai thấy em gái mất bình tĩnh quá cũng phải giúp nhỏ kiềm chế lại, Danzo thì vẫn muốn nghe tiếp nên Liz đã kể ra vụ chính Men đã giải lời nguyền giúp mình bằng một nồi cháo. Hiện tại các thế lực thù địch đang nhắm vào mạng sống của công chúa, chọn một nơi hẻo lánh như này cũng là để đảm bảo an toàn. Đồng thời tìm ra kẻ đứng sau tất cả mọi chuyện, Kurt đương nhiên không có biết gì. Cái đáng nói là khi phát hiện ra lời nguyền cậu ấy đã giúp đỡ mà chẳng đòi hỏi điều gì, nó thực sự quá tốt bụng và luôn nghĩ cho người khác trước bản thân. Chính vì tính cách tuyệt vời như vậy nên Ulysses đã thề sẽ bảo vệ cậu ta trong mọi trường hợp. Liz cũng dùng thân phận một người bạn của Men mong ba người ở đây giữ kín bí mật này. Danzo sau đó lên tiếng nói bọn mình là mạo hiểm giả không có nghĩa vụ phải làm theo lệnh hoàng gia, tuy nhiên bản thân đã coi Kurt là bạn rồi thế nên sẽ cố hết sức bảo vệ. Kans cũng tán thành vì chẳng có lý do gì để không bảo vệ đồng đội đã vào sinh ra tử cùng mình cả. Hai anh thề trên danh dự sẽ giúp đỡ cả công chúa nữa khiến nhỏ rất vui. Sina thì vẫn hơi lo cho rằng bản thân mới gặp cậu ta một ngày sao có thể thề sống thề chết vì Men được. Ulysses cũng hiểu cảm giác đấy vì thực tế mới gặp cậu ấy một tuần thôi, nghe vậy cô nàng kia cũng xin được suy nghĩ thêm rồi bỏ đi chỗ khác. Ra tới ngoài nhỏ vẫn nghĩ cậu bạn kia cần được biết sự thật về tài năng của chính mình. Đi tới khu làm việc thì nhỏ sốc nặng vì bằng cách thần kỳ nào đấy Men đã làm xong cái móng nhà to vãi cả ra. Thanh niên kia đi tới hỏi xem có chuyện gì vì đã xây xong đâu, hỏi nó đã tự đào hết đống này à thì Kurt cười bảo mình là thợ đào đất hạng B mà. Sina cạn lời vì thực tế làm mẹ gì có hạng B nào khỏe như vậy, cô bạn công nhận thanh niên rất giỏi nhưng nó không có tin. Bảo ở quê mình mỗi ngày xây chục căn nhà là chuyện như cơm bữa ấy mà, bản thân có khi yếu kém nhất làng chứ có gì tài giỏi đâu. Nghe vậy nhỏ kia cạn lời méo biết phải giải thích như nào. Sina hỏi tiếp về việc cậu ta không cảm thấy bực bội khi bị giao cho hàng đống nhiệm vụ à. Nó cười cười bảo đâu ai ép buộc mình, ngược lại còn thấy rất vui nữa. Ở tổ đội cũ bản thân toàn bị gọi là thằng vô tích sự, thậm chí đã bị đuổi đi thế nên được Ulysses tạo điều kiện như này rất sướng. Cảm thấy thật mừng khi người như mình có thể chứng minh được bản thân có ích cho ai đó. Sina lúc này công nhận Kurt quá trong sáng và cần được bảo vệ. Hiểu ra mọi chuyện nhỏ cũng có quyết định cho riêng mình, cười cười kêu đôi bên từ giờ sẽ là bạn. Về phần Danzo lúc này đi ra ngoài gặp Bandana để mua thông tin, anh ấy muốn biết mạo hiểm giả tên Bibi Knocker có đang hãm hại tổ đội của mình hay không. Nhỏ kia cho biết hắn đã nhận nhiệm vụ từ bọn phản diện, rồi trà trộn vào làm mạo hiểm giả khiến rất nhiều đội phải tan rã. Có vẻ lần này mục tiêu chính là nhóm Sakura của ba người họ, mọi chi tiết đều được viết ra giấy để anh ấy tự mình giải quyết. Đến tối Danzo tìm tới chỗ tên khốn đã đẩy cả bọn vào nguy hiểm, hắn khá cay khi nhóm Sakura vẫn còn sống và trở về. Bất ngờ thay tên này đã biết thông tin về công chúa Liz, nên đang tính kiếm tiền bằng thông tin này. Danzo khen hắn có ý tưởng làm giàu táo bạo đấy. Cười khoái chí được một lúc gã mới nhận ra đây là ai nên bắt đầu sợ hãi, anh ấy khá bình tĩnh bảo ông ta có vẻ uống hơi nhiều rượu rồi thì phải. Ai lại nói ra hết việc xấu của mình như thế. Bibi Knocker vội chuồn đi chỗ khác nhưng lại bị Danbana kéo giò để mượn tay Danzo giải quyết hắn, anh ấy đã có cảm giác kỳ lạ từ lâu về kẻ này rồi. Cứ thế lưỡi kiếm được kề vào cổ nhưng lại không ra tay, ít nhất trước đó tên này đã làm việc trong đội nên cũng tha cho một lần. Nhưng vẫn đe dọa nếu dám lại gần hay chạm tới những người bản thân coi là bạn thì lần tới chắc chắn sẽ chết. Danbana thấy vậy cũng chán vì cứ tưởng đã có thể nhờ Danzo xử gọn tên gây cản trở này rồi cơ, bà tính ra tay thì đột nhiên hai kẻ áo đen xuất hiện mang người đi. Nhận thấy đây là đơn vị tình báo dưới trướng Mimiko pháp sư hoàng gia hạng 3, nhỏ đã không cần ra tay nữa. Nhận được thư từ ai đó nhỏ thầm nghĩ bây giờ nên khởi hành tới quê nhà của Kurt thôi. Khoảng vài ngày sau mọi người đều sửng sốt trước công xưởng to như lâu đài mà Men đã làm, Kans còn tưởng đang mơ nữa chứ vì một người lại có thể làm việc nhanh tới mức này hả? Mọi thứ đều được hoàn thiện vô cùng tỉ mỉ không có gì để chê, Lee rất vui khi từ giờ đây sẽ là tổ ấm của mình với Men. Cậu ta cũng đi ra mời tất cả vô trong, thanh niên giới thiệu từng khu vực cho tất cả làm quen, đặc biệt nhất có lẽ chính là thiết bị tạo ra nước được làm từ những viên lam ngọc. Nó đã biến chúng thành động cơ vĩnh cửu nên từ giờ khỏi cần lo sợ điều gì, ánh sáng cũng được tạo ra bởi tinh thể ma thuật thạch anh. Có thể bật liên tục trong vòng 1 năm. Nghe xong ba người còn lại hú hết cả hồn chẳng biết nói gì luôn, phòng ngủ của mỗi người đều giống nhau vô cùng rộng và thoải mái. Nó quay ra hỏi Ulysses xem bao giờ đại sư chế tác mới đến, nhỏ cũng nói dối bảo ổng đang rất bận nên đừng quan tâm. Hỏi phòng của Men ở đâu thì nó nghĩ mình chỉ làm chân phụ vặt, nằm ở góc nhà bếp là được rồi nhưng đã bị 5 người kia mắng. Họ cũng ép thanh niên ngủ luôn tại đây chứ khỏi cần đi đâu,
Sau 2 tiếng thuyết phục hết hơi thì nó mới đồng ý. Hỏi xem có tạo được kết giới chống lại lời nguyền bao quanh nhà không thì biết hơi khó. Nghe vậy Ulysses đành chơi cách dán thủ công hàng đống bùa mà Mimiko đưa cho quanh phòng công chúa. Liz sau đó đi ra trêu tức bà chị xem có đang nghĩ về Kurt hay không. Ulysses đỏ mặt bảo mình chẳng có ghen gì đâu, yêu cầu nhỏ em đừng có mà lợi dụng sự ngây thơ của nó mà tiến tới đấy. Dù vậy nhưng hôm sau họ vẫn cứ tình tứ bên nhau, chứng kiến cảnh Min làm hết việc nhà. Tự dưng Ulysses muốn cưới cậu ta về làm vợ quá vì đảm đang hết sức, mấy người kia chưa từng ăn món nào ngon như vậy cũng khen ngợi hết lời. Hỏi Min đâu rồi thì biết đang đi dọn dẹp hay sao á, nó kêu có ai đã vẽ bậy lên tường cần phải xóa đi cho sạch. Nghe xong Ulysses hú hồn chạy ra kiểm tra thì thấy toàn bộ bùa chú đều đã bay màu cả rồi, cái bá đạo là Mimiko cho biết một khi dính vào sẽ không thể gỡ ra. Thế mà cậu ấy vẫn xóa được như bụi bẩn thông thường, đúng là đỉnh cao. Chuyển cảnh tới chỗ đồng đội cũ của Kurt lúc này đã được gọi tới bởi tổng giám mục Tristan, Malefice sẽ bị khai trừ vì dính tới vụ tổ đội Hỏa Long Nha có hành vi bạo lực. Tên đội trưởng còn đang bị truy nã khắp nơi nữa chứ, bà bào chữa kêu tui không hề sai mà lỗi đều là do cái nhà hàng kia. Họ đã phục vụ đồ ăn còn tệ hơn cả cho lợn nên mình mới dùng phép trừng phạt. Ông ta không muốn nghe những lời đó, kêu những việc nhỏ làm đã gây tổn hại lớn cho danh tiếng của giáo hội, tuy vậy nhưng ông ta vẫn đánh giá cao năng lực của cô ấy. Chính vì vậy nếu như thực hiện giúp mình một nhiệm vụ thì sẽ xóa tội cho nhỏ, ngoài ra còn được thăng lên làm linh mục nữa. Ông ta sau đó đưa cho Malefice một ly rượu yêu cầu uống cạn, nhìn thấy cảnh này lão già kia đã cười nham hiểm vì kế hoạch đã thành công. Ban đầu cô nàng kia vẫn chưa nhận ra sự nghiêm trọng của vấn đề, nói sẽ làm mọi thứ giống như câu mà Kurt thường đáp lại khi còn ở trong tổ đội. Tristan sau đó đưa ra mệnh lệnh bắt cô ấy phải hỗ trợ bọn mình ám sát công chúa Liz, điều này khiến nhỏ rất sốc và càng sốc hơn khi trong người đã xuất hiện một lời nguyền. Lão già sau đó cho biết từ giờ cơ thể cô ta không còn khả năng hấp thụ thứ gì nữa ngoại trừ nước lã, thế nên nếu không mau chóng hoàn thành nhiệm vụ thì sẽ chết đói trong vòng 1 tháng. Nghe vậy Malefice cũng phải làm theo hòng leo lên được vị trí linh mục. Ngay sau đó cô ấy đã bị đem ra làm vật hiến tế cho quỷ dữ. Chúng đang chuẩn bị một âm mưu gì đó cực kỳ đen tối nhắm tới Liz. Trở lại nhà lúc này mọi thứ vẫn đang rất tốt đẹp, công chúa sau khi được Kurt giải lời nguyền thì vẫn chưa xảy ra chuyện gì bất thường. Hoặc là do kẻ địch vẫn chưa nắm được vị trí của nhỏ nên vẫn cần phải cảnh giác. Liz khen món ăn của Min làm lúc nào cũng ngon khiến cậu ấy khá vui. Ulysses nghĩ cũng có thể là do tác dụng của đồ ăn do Min làm, có khả năng hóa giải lời nguyền nên cô em mới an toàn. Ngoài ra Mimiko cũng đã cử người đến đây theo dõi thành phố, chỉ cần kẻ địch có động thái lạ chắc chắn phe ta sẽ phát hiện ra ngay lập tức. Ăn thử miếng bánh do Kurt làm Ulysses cũng phải trầm trồ trước hương vị đặc biệt của nó. Cậu ấy cho hay hôm nay mình làm thử bằng bột gạo, Liz tỏ vẻ thích thú vì bát cháo lần trước còn có thể giải được lời nguyền nữa. Ngoài ra cậu ta cho biết cô bạn không cần lo bị hãm hại nữa đâu. Ulysses tò mò không hiểu sao Min lại nói như vậy. Vì hôm trước chẳng phải cậu ta kêu rất khó có thể dựng kết giới chống lại lời nguyền cơ mà. Kurt ngây thơ đáp bảo đúng là làm như vậy không được. Nhưng cả dinh thự này ngay từ đầu đã có công dụng phản lại lời nguyền rồi. Ở một bên đám người xấu đang chuẩn bị lời nguyền ám lên công chúa. Ngay khi chúng kích hoạt Ophelia đã nhận ra điều bất thường. Min cũng cho biết vì nó đã có sẵn kết giới phản vệ nên rất khó để tạo thêm một cái nữa theo yêu cầu của Ulysses. Nhưng thay vì phản lời nguyền cậu ta đã chỉnh sửa lại một chút khiến kẻ đứng sau sẽ bị phát sáng. Như vậy có thể tìm ra hắn một cách dễ dàng. Hiểu ra vấn đề bà chị ngay lập tức phải đi báo cáo chuyện này cho nhóm Mimiko. Min sau đó rủ cô bạn xuống phố chơi, vì từ ngày chuyển đến đây nhỏ chưa từng rời khỏi dinh thự. Nghe vậy Liz tỏ vẻ buồn bã vì cũng muốn đi chơi khắp nơi nhưng lại sợ nguy hiểm. Bên ngoài tường thành lúc này đã xảy ra chuyện, không hiểu sao nhưng sương đen bao phủ khắp nơi. Ông chú lần trước nhận Min vào làm việc hóa ra là một tướng quân. Aurich có linh cảm xấu về điều này nên đã cho Generic chuẩn bị quân lính nếu như có biến. Đây là một thành phố quan trọng cho nên ông ấy mới đứng ra làm người giám sát, vì sợ sẽ có gián điệp trà trộn vào làm công nhân để phá hoại. Ở phía mấy cô gái lúc này đã tìm được kẻ gieo lời nguyền lên công chúa, hắn đã bị giết để diệt khẩu nhưng không hiểu sao lúc này toàn thân vẫn phát sáng. Ophelia vô cùng kinh ngạc trước những gì Kurt đã làm, vừa tạo ra được kết giới phản lại lời nguyền vừa giúp họ tìm ra kẻ đứng sau. Ulysses thì không muốn Kurt gặp vấn đề gì, nên mong hai người kia sẽ đừng kéo cậu ấy vào những rắc rối của riêng họ. Mimiko đồng ý nói phần việc còn lại mình sẽ tự điều tra. Nhắc nhở cô bạn đừng có để Liz rời khỏi công xưởng đấy, như vậy chẳng sợ nguy hiểm gì nữa. Vừa dứt câu thì cả ba nghe thấy tiếng chuông báo động từ bên ngoài, có vẻ thành phố đang bị tấn công bởi hàng ngàn quái vật. Sau khi cho thắp sáng họ nhìn thấy một đội quân xương đang dần tiến tới. Đội giám sát cũng đã thông báo cho pháp sư hoàng gia về chuyện này, vài ngàn xương sọ đang tiếp cận thành phố. Và có lẽ mục tiêu của chúng chính là công chúa cho nên họ cần phải làm gì đó để ngăn chặn. Đội lính được Aurich cho đi sơ tán người dân. Cậu ta kêu mình muốn ở lại chiến đấu vì đám xương sọ sẽ tiến thẳng tới đây. Phía Ulysses đang tính trở lại công xưởng thì Mimiko lại nhận được mật báo, đội quân xương sau khi đâm vào tường thành đều đã bị thanh tẩy.
Cảnh tượng này khiến những người chứng kiến không thể tin vào mắt mình. Nhắc tới bức tường phía tây, đột nhiên Ulysses nhớ ra trước đó Kurt từng làm việc tại đây. Hóa ra nhờ việc yểm phép vào xi măng cho nên tường thành mới có khả năng thanh tẩy. Tướng quân Auret cũng đã nhận ra Kurt chính là cậu bé đã sửa lại toàn bộ khu vực này. Ở chỗ Marlefist thì đang chịu rất nhiều đau đớn, hiện tại nhỏ đang bị ác quỷ lợi dụng để triệu tập ra đám lính xương sọ kia. Hắn không muốn nhỏ chết ngay lúc này vì cần tới ma lực của cô ấy để triệu hồi ra thêm nhiều quái vật khác. Marlefist bây giờ mới nhận ra ngay từ đầu mình đã bị giáo hội lợi dụng. Tristan không ngờ lại là con quỷ đội lốt người cấu kết với quỷ thượng cấp hãm hại công chúa. Vị trí dùng để sản sinh ra quái vật là tàn tích Lapita, trước đây cũng dùng để triệu hồi ác quỷ nên vô cùng phù hợp. Tuy ma lực của nhỏ không nhiều như tên béo răng rát vàng nói, nhưng nếu dùng cả linh hồn làm nguyên liệu thì vẫn đủ để bù đắp vào phần còn thiếu. Sáng hôm sau, Ulysses thông báo cho Men biết tình hình bên ngoài bốn bề đều là quái vật, nên chẳng có cách nào để gọi viện binh tới cả. Nhóm mạo hiểm giả họ thuê cũng đang ở ngoài chưa có về nên Lee hơi lo lắng. Theo như thông tin điều tra, điểm phát sinh quái vật chính là tàn tích Lapita. Thế nên đội kỵ sĩ đoàn đang gấp rút lên kế hoạch, đáng tiếc số lượng địch quá đông nên họ chưa thể hành động. Ngoài ra, Ulysses còn nhắc lại vụ quái vật bị bức tường do Men làm thanh tẩy toàn bộ nữa, nó cho biết chuyện này ở làng mình là bình thường ấy mà. Nhà nào ở đó cũng làm như vậy hết á. Ulysses thì quen với điều này rồi nên không còn kinh ngạc như trước nữa, cô ấy cũng đã có ý tưởng tiêu diệt quái vật nên xin ra ngoài. Dặn dò hai đứa nhớ phải ở nguyên trong nhà nhé. Bà kêu mình sẽ đến tàn tích để dọn dẹp khiến Kurt hứng thú rất muốn đi theo, để khiến mình nghe lời bà chị đã thì thầm vào tai bịa ra câu chuyện con quỷ vẽ bậy lên tường. Thế nên hãy luôn ở bên Lee giúp mình nhé. Nghe vậy nó vui vẻ đồng ý bảo hai đứa sẽ luôn ở bên nhau khiến công chúa hạnh phúc, cứ ngỡ như mình vừa được cầu hôn vậy. Ulysses sau đó vào kho lấy ra đống tinh thạch lần trước Kurt chế tạo muốn dùng nó để loại bỏ quái vật. Nhỏ cũng quen với tướng quân Aurel nên đã tới chào hỏi, đồng thời giới thiệu về pháp sư hoàng gia hạng 3 Mimico, cũng như đại sư chế tác Ophelia. Ông chú kia khá hiểu chuyện, nhận ra có thể công chúa đang ở đây thì rất lo, muốn chia quân tới đó để bảo vệ nhưng bị ngăn cản vì lực lượng do thám của Mimico đang ở đó rồi. Vào thẳng vấn đề, họ muốn để quân lính của ổng làm mồi nhử, trong lúc ấy họ sẽ tới tàn tích phía tây để chấm dứt nguồn cơn sản sinh ra quái vật. Để cho yên tâm thì Ophelia đã lấy ra vũ khí bí mật, nhưng theo Auret thấy đây chỉ là viên ma tinh thạch thôi mà. Mimico đảm bảo về hiệu quả nên ông chú cũng đồng ý làm theo với điều kiện được đi tới tàn tích giúp sức. Phó tướng nghe vậy phản đối vì quá nguy hiểm, nhưng ông chú quyết định rồi để Generic cùng quân lính dẫn dụ quái vật. Bản thân và Ulysses sẽ trực tiếp tấn công dưới sự hỗ trợ của hai người kia. Họ thì phải ở lại đây bảo vệ thành phố nên cũng chúc Auret thành công. Phó tướng sau vụ này không hài lòng chút nào, tuy vậy nhưng vẫn rót rượu để mời, nhưng không phải chén rượu từ biệt mà là để thể hiện sự quyết tâm sống sót trở về. Tới lúc đó họ sẽ cùng nhau thưởng thức loại rượu mà tướng quân thích nhất. Trở lại nhà lúc này Men đang rất buồn, nhớ lại lời dạy của ông lão ở quê. Khi rèn sắt bằng cả trái tim thì có thể tự nhìn lại bản thân, nó khá hứng thú với loại kiếm sắc bén của anh Danzo nên muốn tạo ra phiên bản nhỏ gọn hơn để dùng. Trong đầu cũng đang nhớ lại mọi thứ đã xảy ra, tự nhủ bản thân đúng là vô dụng khi chưa thể làm được trò trống gì. Ở một diễn biến khác, Ulysses đã chuẩn bị xong, yêu cầu mọi người nhắm mắt sau khi ném viên tinh thạch về phía đám quái. Ngay giây sau, ánh sáng thanh tẩy tỏa ra khắp nơi, đánh bốc hơi toàn bộ quái vật trước mặt và xung quanh bức tường. Tướng quân sốc nặng thế này thì dễ rồi khỏi cần chiến đấu. Đến cả Mimico và Ophelia cũng không ngờ thứ này có công dụng lớn đến vậy. Nhóm thu hút sự chú ý cũng bắt đầu hành động tạo cơ hội để hai người kia đi tới tàn tích. Về phần Kurt lúc này đã mài xong con dao mới, cậu ấy nghĩ thứ này chỉ là sản phẩm thất bại. Liz vui vẻ đi vô gọi để đi chuẩn bị bữa tối. Nhìn thấy thanh kiếm ngắn đẹp quá, nhỏ cũng muốn xem. Kurt cho biết vì mải suy nghĩ nên đã lỡ truyền ma lực vào nó rồi. Nếu đưa lưỡi kiếm qua đầu thì phép thuật được yểm bên trong sẽ kích hoạt. Nó thấy cô bạn thích món đồ này nên đã tặng cho luôn. Nhìn nhỏ cười mà trong lòng cậu ta lại cảm thấy buồn tủi, bản thân đang phải giả vờ như không biết gì. Nhưng sau cùng vẫn phải mở lời hỏi xem cô bạn đang bị ai đó đe dọa tới tính mạng nhỉ. Biết nó đã nhận ra Liz cũng đành thừa nhận. Men thì biết cô ấy đang sợ hãi nên rất muốn làm gì đó. Liz thì muộn phiền vì lúc nào cũng dựa dẫm vào họ. Ngay lúc này Ulysses cũng đang mạo hiểm đến tàn tích phía tây vì mình biết nơi đó có thứ đang đe dọa nhỏ. Thế quái nào Kurt lại nhớ ra hồi trước mình và tổ đội Hỏa Long Nha đã từng tới đó rồi, còn cho rằng đó là nơi lý tưởng để con quỷ vẽ bậy mà Ulysses nhắc tới nghịch ngợm mới hài chứ. Cậu ta cũng gục ngã vì bản thân không có khả năng chiến đấu, coi Liz là người quan trọng cần phải bảo vệ. Nhỏ kia đang sướng thì nó làm câu cô ấy và những người khác đều quan trọng như nhau. Nghĩ một lúc tự dưng Kurt quyết định rủ cô bạn đi tới tàn tích để trừng phạt con quỷ vẽ bậy. Sau khi chuẩn bị xong mọi thứ, Liz tò mò không biết phép thuật bên trong thanh kiếm mà Kurt làm là gì nên đã lấy ra dùng thử. Theo lời dặn của cậu ta thì khi đưa kiếm lên quá đầu thì sẽ tự kích hoạt. Ở một diễn biến khác, Ulysses và tướng quân Auret đang cố gắng vượt qua đám quái để đi tới tàn tích nhưng số lượng quá đông.
May thay phần lớn đã bị lôi kéo qua chỗ khác bởi đội làm mồi nhử của Generic, tuy nhiên số lượng ma tinh thạch mang theo là có hạn thành ra sẽ không thể trụ được lâu hơn. Cô nàng này biết phải tìm ra nguồn phát sinh quái vật ngay, nếu không mọi thứ sẽ trở nên mất kiểm soát. Ares thì cũng đã bị thương nhưng không muốn Ulysses lo cho mình, cô ấy cũng gặp khó trước đám quái có cánh đang bám lấy. Cũng may Kans và hai người đồng đội khác lúc này đã về tới, Danzo cũng giới thiệu mình là mạo hiểm giả đang làm việc cho công xưởng thì được cảm ơn. Sina vừa hay đã tìm được lối đi dẫn tới tàn tích lập tức hét lên thông báo, sau khi xem xét nhỏ đoán mục tiêu của họ đang ẩn nấp dưới lòng đất. Ulysses nghe vậy rất vui yêu cầu mọi người nhắm mắt lại để kích hoạt ma tinh thạch, ánh sáng thanh tẩy đã xóa sạch đám quái phía trước mở đường cho họ vô trong. Mấy anh em kia thì đã nhìn thấy cảnh này từ xa nhưng không ngờ hiệu quả của nó lại cao tới vậy, tướng quân Ares cũng được đưa cho lọ thuốc hồi phục do Cớt làm. Ngay lập tức toàn bộ vết thương đã lành lại khiến ổng ngạc nhiên, Kans nghĩ sắp tới vẫn còn nhiều thứ khó tin lắm nên cứ làm quen dần đi thôi. Đám quái vật bên trong tiếp tục được triệu hồi, biết Ulysses đã mệt ba anh em kia muốn cầm chân bọn chúng ở đây. Để hai người bọn họ đi tiếp, Ares cũng dành lời khen cho nhóm mạo hiểm giả đúng là những đồng đội đáng tin cậy. Vì vậy họ cũng phải cố gắng làm tốt phần việc của mình, chạy vô bên trong cả hai vẫn chưa biết điểm phát sinh của quái vật nằm ở đâu. Tên ác quỷ thì đã phát hiện ra những vị khách không mời mà tới, hắn liên tục hút sức mạnh từ nữ tu khiến cô ấy kiệt quệ. Nhìn thấy cảnh quái vật của mình bị thanh tẩy bằng một viên đá, tên này khá hứng thú, cũng phải dành lời khen cho nhóm con người ở bên ngoài. Đúng lúc gã ta đang chán cho nên cũng muốn vui vẻ với họ một chút. Càng vào sâu bên trong thì quái vật được triệu hồi càng nhiều, Ulysses nhận ra có thể đây chính là điểm phát sinh nên đã phá hủy tinh thạch thanh tẩy toàn bộ. Ngay sau đó ác quỷ xuất hiện khiến họ nhận ra đây chính là nguồn cơn của mọi chuyện, Ulysses toát mồ hôi hột gọi đối phương là trùm cuối cần phải tiêu diệt. Cô ấy trực tiếp lao vô nhưng con quỷ lại không hề phản kháng, cứ thế nhỏ chém tan viên ma tinh thạch ở ngay trước mặt. Đen thay thứ này chỉ có tác dụng với quái vật thông thường thôi, chứ đối với hắn một kẻ sở hữu vô số mạng thì không thể nào giết được. Tướng quân cũng tham chiến chém thẳng vô người đối thủ, tuy nhiên nó đã được tái tạo ngay tức thì. Ác quỷ nở một nụ cười khinh bỉ vì đối thủ yếu quá, có vẻ pháp trận được cung cấp bởi sinh mệnh của Malefice đã giúp hắn tăng cường sức mạnh. Cơ thể lúc này sắp đạt tới giới hạn của sự chịu đựng, biết mình không thể sống thêm nhỏ muốn chuộc lỗi. Muốn ít nhất phải xóa bỏ được cái pháp trận này. Tên ác quỷ cũng dành lời khen nói mình đã quan sát hành trình của họ khi tới được đây, quả là không tệ chút nào. Tuy nhiên nếu chỉ có nhiêu đó sức mạnh thì đừng mơ đánh bại mình, không những thế gã còn khiêu khích bằng cách cho xem hình ảnh của phó tướng đang gặp nạn. Tất cả đều đang liều mạng bảo vệ thành phố cũng như công chúa, tướng quân Ares giữ vững tinh thần nói bọn ta là kỵ sĩ đoàn. Tuyệt đối không tham sống sợ chết mà chịu khuất phục trước một con quỷ, nghe anh ấy to mồm quá đối phương đã gọi thêm ra hàng đống quái để trận chiến trở nên gay cấn. Hắn cho biết toàn bộ người có mặt tại đây đều sẽ bị nghiền nát, không để những lời đe dọa đó làm phân tâm. Hai người kia tiếp tục phối hợp, đâm vào tim cũng như xin nhẹ thủ cấp của con quỷ. Thế nhưng hắn ta vẫn cứ thản nhiên như không có chuyện gì xảy ra, thấy họ cố gắng như vậy tên này đã cho một cơ hội. Đợi đến khi lôi được công chúa ra khỏi thành phố, sẽ để họ chứng kiến cảnh Liz bị ăn thịt rồi mới kết liễu. Ulysses bắt đầu lo lắng vì dù có chặt đầu hay đâm xuyên qua tim cũng không thể giết được con quỷ này, ngay cả ma tinh thạch mạnh mẽ như vậy mà còn không thể xóa sổ được hắn. Nếu như tường thành thất thủ thì chắc chắn Men và công chúa sẽ gặp nguy hiểm. Tên kia dường như đã đọc được suy nghĩ đó thông qua biểu cảm mà cười một cách khoái chí, hắn khuyên hãy từ bỏ và tuyệt vọng đi vì đằng nàng cũng sẽ bị giết cả thôi. Bên trong Malefice dù đã cố gắng nhưng vẫn chẳng thể xóa được pháp trận, lời nguyền khiến cô ta mất hết sức lực chẳng thể cử động nổi. Đột nhiên trong đầu lúc này lại nhớ tới đồ ăn do Cớt làm, vừa xong thì tự dưng nghe thấy giọng của thanh niên. Ban đầu tưởng là ảo giác nhưng ngay giây sau Men đã chui lên từ dưới lòng đất. Dù bốn phương tám hướng đều là quân địch nhưng chơi kiểu đào hầm như này thì chẳng sợ gì hết. Liz cũng khen hướng đi thứ 9 mà Cớt đề cập quả là đỉnh cao. Gặp lại Malefice nó cũng ngạc nhiên không hiểu sao bà chị ở đây, bà kia thấy công chúa đệ tam thì đã nhận ra Men tới là để kết tội mình. Vì bản thân đang trực tiếp gây lên vụ ám sát công chúa bằng quái vật, cho rằng với tính cách của Cớt thì sẽ thuyết phục mình dừng lại. Liz hỏi Men về người kia thì nó kêu đây là nữ tu trong tổ đội mà mình mang ơn. Sau khi hỏi bà về việc đang nhắm vào Liz thì Malefice kêu còn giả vờ làm gì nữa. Mọi chuyện đã rõ như ban ngày thế này rồi, cô ấy khai ra toàn bộ kế hoạch đều là do giám mục Tristan. Thằng ngốc kia lại hiểu nhầm rằng vì bà chị đã vẽ bậy nên mới bị trừng phạt, nghe xong Malefice méo hiểu kiểu gì luôn. Còn Liz đã biết kẻ đứng sau những cuộc ám sát nhắm vào mình là ai thì cũng lo lắng, Cớt thì mắng bà chị hết vẽ bậy ở phòng của Liz giờ còn vẽ ra một vòng tròn to tướng ở đây. Công chúa nghe Men nói mà cũng cạn lời nhưng thôi cứ để nó hiểu lầm như này có khi còn tốt hơn, hỏi về Ulysses thì được nữ tu cho biết. Bọn họ đang ở tầng trên thế nên Cớt cũng xin phép đi tìm, tuy nhiên công chúa lại lừa cậu ấy ở lại đây xóa hình vẽ bậy kia đi. Bản thân sẽ đi tìm chị Ulysses cho, cậu ta hơi lo vì đi một mình sẽ gặp nguy hiểm.
Cô ấy cười cười bảo mình có vũ khí này rồi không sợ gì nữa, đôi bên sau đó chia ra mỗi người một việc. Marlefist méo hiểu thằng em đang nghĩ gì khi lại để công chúa người đang bị đe dọa đến tính mạng đi một mình như thế. Cậu ta sau đó dùng chổi lau nhà để bắt đầu quá trình xóa mấy cái hình dưới sàn. Marlefist nghĩ thằng này đúng là ngốc quá vì phép thuật sao có thể dùng chổi lau sạch được, nhưng ngay giây sau bà đã bàng hoàng nhận ra. Cốt thực sự có thể xóa ma pháp trận của con quỷ cấp cao. Bên trên hắn ta cảm nhận được nguồn sức mạnh đã bị cắt đứt thì vô cùng cay cú, lần này hắn đã phải tránh đòn tấn công từ hai người kia. Ulysses cười hỏi hắn có phải sợ vết thương sẽ không lành lại nữa đúng không? Nếu đã như vậy thì dễ rồi, muốn dùng ma tinh thạch để xóa bỏ. Tuy nhiên đối thủ đã đánh bay viên đá rồi muốn kết liễu họ luôn trước khi quá muộn. Đúng lúc này Liz đi tới gọi tên khiến tất cả sốc nặng vì nhỏ lại ở đây, chớp lấy cơ hội ngàn năm con quỷ trực tiếp tấn công. Bà chị nhìn cảnh này thì đứng bất động vì sốc, cứ tưởng nhỏ đã dính chiêu rồi cơ nhưng pha vừa rồi hoàn toàn không ảnh hưởng. Đối phương cười trong sung sướng vì đã hoàn thành giao ước, coi Liz đúng là ngu ngốc vì nếu ở nguyên một chỗ thì đã sống được lâu hơn. Vừa dứt câu thì công chúa đã dội thẳng gáo nước lạnh vào mặt để cho tên này tỉnh mộng, cơ thể hóa thành bươm bướm đánh lừa cả kẻ địch lẫn người bên mình. Rõ ràng sự hiện diện, mùi hương và thân nhiệt đều giống với người thường thế mà lại là ảo ảnh. Hóa ra loại phép được cớt yểm vào trong thanh kiếm ngắn là hồ điệp, nó giúp Liz tạo ra bản sao không khác gì bản gốc. Thanh ma kiếm này có thể đánh lừa tất cả những khả năng cảm nhận, đối phương không tin tiếp tục tấn công nhưng vẫn thất bại. Nhờ vậy công chúa đã luồn ra đằng sau chỗ viên ma tinh thạch, cứ thế nhỏ đập vỡ nó khiến tên kia gào khóc cầu xin. Vì đã mất liên kết với pháp trận bên dưới thành ra cơ thể hắn cũng đã bị thanh tẩy toàn bộ. Marlefist ở dưới nghe thấy tiếng kêu của con quỷ cũng sốc. Không ngờ họ lại đánh bại được hắn ta, nhờ vậy những con quái được triệu hồi cũng tan biến trả lại bình yên cho nơi này. Kế hoạch của họ đến đây đã thành công mặc dù có vài yếu tố bất ngờ xảy ra. Liz cũng bị bà chị mắng vì đã tới đây liều mạng như vậy, cô ấy kêu mình nghĩ phải làm gì đó với cả đã có men ở bên rồi nên không lo. Ulysses thở phào nhẹ nhõm vì ban nãy tưởng công chúa bị giết luôn rồi cơ, cả hai cũng gửi lời cảm ơn vì tính ra nếu Liz không tới có khi người chết trước sẽ là họ. Tướng quân cũng quỳ xuống xin lỗi vì lại để người cần bảo vệ cứu mạng như này, Liz nhìn thấy họ cả người toàn vết thương đâu thể trách được. Ngược lại còn tuyên dương mới đúng vì đã bảo vệ mình cũng như thành phố. Bên dưới men đã xóa sạch mọi thứ và nghe thấy tiếng đói bụng của bà chị, nó lấy ra 2 nắm cơm mới làm mời bà ăn. Marlefist nghĩ lời nguyền vẫn còn chắc sẽ nôn ra hết nhưng thôi cứ thử lần cuối vậy vì đồ cớt làm rất ngon, hương vị quen thuộc này khiến tâm hồn nữ tu nhẹ dịu đi hẳn. Và ngay sau đó lời nguyền cũng tự động tan biến, đến thời điểm hiện tại cô ta mới hiểu ra rằng đây chính là nhờ sức mạnh của men. Và từ trước tới giờ bọn họ đã luôn coi thường cậu ấy, đón nhận sự thật những giọt nước mắt ân hận đã rơi xuống. Cớt vẫn tốt bụng hỏi bà chị bị nghẹn hay gì thì lại nhận được lời xin lỗi, nó tưởng Marlefist xin lỗi về vụ vẽ bậy nên đã tha thứ. Hai cô gái sau đó chạy tới cắt ngang cuộc trò chuyện, thuộc hạ của Mimiko dựa theo đường hầm men đào cũng có mặt. Hai người kia phải lừa men rằng đây là người tới bắt những kẻ vẽ bậy ấy mà, kết quả Marlefist đã bị tóm cổ lôi đi để xử lý. Men cũng gọi khiến cô ấy tưởng thằng em sẽ nói đỡ cho mình, thế nhưng không, cậu ta kêu khi nào rảnh mình sẽ đến thăm tù mới buồn cười chứ. Dọn dẹp xong hai đứa vui vẻ cười nói khiến Ulysses hơi ghen, cũng không ngờ lại được cứu mạng theo kiểu đau tim như này. Bà đi tới ôm tay Men yêu cầu đi về thôi khiến Men hơi ngại, ngoài ra cái cảm giác có ai đó chờ đợi mình về như này đúng là tuyệt thật. Buổi tối những người có công ngày hôm nay đều được mời đến công xưởng ăn uống, Cớt đã chuẩn bị đồ ăn cho toàn bộ quân lính trong thành. Nó thấy mọi người cắm đầu vào ăn mà không nói câu nào, sợ bản thân làm không ngon nhưng mọi người vẫn cố ăn cho đỡ phí. Nhưng thực ra là ngon quá, họ ăn đến nỗi không cần nhai như kiểu uống nước luôn mà. Tướng quân Auret sau đó giải thích tại đồ ăn Men làm ngon quá nên mọi người sợ bị ăn hết phần của mình, thành ra ai cũng cố ăn cho thật no vì mấy khi có cơ hội. Đến lúc này Men mới biết ông chú đây là người đứng đầu đội kỵ sĩ, thế mà còn tưởng là giám sát công trình chứ. Sau khi ăn no toàn bộ vết thương cùng sự mệt mỏi đều đã tan biến, đã thế còn được thưởng thức màn bắn pháo hoa do Cớt chuẩn bị nữa chứ. Vài ngày sau Men có nhớ lại cảnh hồi bé, khi ấy tại làng có xuất hiện một cô bé bằng tuổi nên nó đã đến bắt chuyện làm quen. Tuy chẳng phải con người nhưng Cớt không hề tỏ ra sợ hãi, mà người phải sợ là cô bạn kia mới đúng. Men thì liên tục đưa ra câu hỏi còn khen cặp sừng của nhỏ rất đẹp nữa chứ, thế nhưng đối phương hoàn toàn không có phản ứng khiến cậu bé khá buồn. Đang chuẩn bị khóc đến nơi thì nhỏ kia kêu, bố mình dặn không được nói chuyện với người làng Hassett. Vì dân làng ở đây toàn người kỳ lạ thôi. Nếu tiếp xúc quá nhiều sẽ có thể bị ảnh hưởng. Nghe vậy Cớt không suy nghĩ nhiều lập tức giới thiệu tên, tóc tím cũng cho biết mình là Hindergarder. Cứ thế đôi bên đã kết bạn rồi đưa nhau đi chơi bằng một con golem. Men giới thiệu tại đây có nhiều bông hoa rất đẹp khiến cô bạn háo hức. Gần đó vô tình nhìn thấy loại quả chín đỏ Hindergarder đã ăn thử, nhưng ngay sau đó đã lăn ra bất tỉnh vì thứ kia là quả độc papa. Men thì quen với thể loại này rồi nên đã chạy đi điều chế thuốc giải bằng loại thảo dược gần đó. Vì không thể cho cô bạn uống trực tiếp nên nó đã bỏ vô miệng rồi mớm cho Hindergarder.
Đến đoạn gay cấn thì thanh niên bị Ulysses gọi dậy, giấc mơ ban nãy chính là quá khứ của 10 năm về trước. Họ thì đang tới theo lời mời của người dân để giải quyết vấn đề thiếu nước nghiêm trọng, cứ như tình hình hiện tại hoa màu sẽ chết khô dẫn tới hậu quả khôn lường. Dựa theo bản đồ cô ấy biết ngôi làng bên cạnh có hồ lớn, hỏi sao người bên đây không đến mà thương lượng, trưởng làng kêu đã nhờ vả nhiều rồi nhưng đối phương không chịu nhượng bộ. Vì thế mới cần tới quyền lực của đại sư chế tác. Nhóm của Men hiện tại đã theo chân Kurt lên trên đồi trước, Ulysses đi tới đâu là được người dân cúi đầu cầu xin tới đó. Làng kế bên cho biết nước tại hồ cũng sắp cạn rồi và có nguy cơ dẫn tới hạn hán, kiểu này chắc chỉ còn cách cầu mưa thôi. Đột nhiên có vài người hoảng hốt chạy tới thông báo về nguồn nước, Ulysses phi ngựa tới xem thì thấy nguyên một cái hồ lớn thế mà lại kêu không có nước. Hỏi ra mới biết thứ này vừa mới xuất hiện ở đây thôi, nhìn xuống phía dưới thấy Kurt đang chạy đến thì bà cũng đã hiểu ra tác phẩm này lại là của cậu ấy. Nó kêu mình đã lấy nước ngầm lên đấy, trưởng làng nhìn thấy thì vui mừng khôn xiết cảm ơn Ulysses như đúng rồi. Giải quyết xong họ được tặng rất nhiều quà, trong đó có một giỏ trứng khá đặc biệt. Kurt nghĩ sẽ dùng nó để làm mấy món bánh tráng miệng, đáng tiếc là Liz vẫn chưa có về nên chắc phải đợi nhỏ đó vậy. Hiện tại công chúa đang đi gặp lãnh chúa vùng đất này, ông ta là Tycoon cũng cảm thấy vinh hạnh khi được gặp công chúa trực tiếp như này. Liz thì kêu mình đến là đại diện cho đại sư chế tác thôi chứ không dùng thân phận công chúa, lão già này thì nắm giữ tài sản ngang hàng với một công tước. Đã thế còn có mối quan hệ với cả hoàng gia lẫn đế quốc. Chắc là đang tính lôi kéo đại sư chế tác bên mình nên Liz khá cảnh giác, ông ta bắt đầu dò hỏi về khả năng của Men. Rằng ma thạch cậu ấy tạo ra có thể tiêu diệt quái vật trong bán kính 500 mét, Liz thầm nghĩ cái lão này chắc đang cố moi thông tin đây mà. Nhỏ cười cười kêu đó chỉ là tin đồn thôi chứ làm gì mạnh tới vậy, tuy nhiên ông ta rất danh ma cho biết thị trấn họ đang ở vẫn chưa có tên. Theo thông lệ thì người trở thành thống đốc sẽ đứng ra đặt tên, nên lão muốn đề cử đại sư chế tác của công chúa làm thống đốc. Công chúa chưa chuẩn bị phương án đối phó thành ra cũng rơi vào thế khó, vì một khi được bổ nhiệm thì Kurt sẽ phải lộ diện và không thể che giấu bí mật về Men nữa. Liz tính từ chối nhưng lại bị nói cho như đúng rồi. Đã thế ông ta còn khích đều về Men nữa chứ, hỏi tướng quân Auret thì ổng kêu mình và đội hiệp sĩ rất hoan nghênh đại sư chế tác kia. Liz cạn lời vì đã bàn với ổng trước rồi thế mà lại để bị dụ như vậy. Tycoon tiếp tục nói xấu về Men cho rằng cậu ta không xứng làm thống đốc hay gì mà công chúa lại phản đối. Cay quá, Liz buột miệng tuyên bố không ai trên đời này giỏi như người đàn ông đó, nắm bắt được thời cơ lão cáo già cũng ấn định Kurt trở thành thống đốc ngay và luôn. Sau khi trở về Liz cũng phải xin lỗi bà chị khi không thể giấu được thông tin về Men. Ulysses đang tính tới chuyện tìm ai đó thay thế giả làm đại sư chế tác. Công chúa tấu hài kêu không có ai đủ trình thay thế người mình yêu đâu, vì Kurt là người tuyệt vời nhất trên đời mà lại. Hỏi nó đâu rồi thì biết là đang chăm con. Liz sốc nặng nhưng vẫn chấp nhận đứa con của Men thế mới hài chứ. Bà chị thì chỉ đùa thôi cho biết một trong những quả trứng thủy cầm họ mang về đã được Men chăm sóc. Với kiểu người của cậu ta có khi sẽ nở ra con gì đó đẻ trứng vàng không chừng. Ở một diễn biến khác, Mimiko hiện tại đang phải làm việc hết công suất để giải quyết các vấn đề liên quan tới công chúa. Ngày mẹ nào cũng nhận được tin báo phiền phức, ngoài ra sau khi biết giám mục Tristan đứng sau vụ ám sát, người bên ta đã đến bắt giữ nhưng lại phát hiện ông ta đã chết trong nhà thờ, điều này khả năng cao là vì vẫn còn kẻ nào khác đứng sau. Lão ta đơn thuần chỉ là được giáo hội biến thành vật tế thôi. Còn về Marlefish, đồng đội cũ của Men thì vẫn còn sống, họ không thể giết cô ta được vì có vẻ Kurt vẫn muốn đến thăm bà này trong tù. Ngoài ra còn vụ cậu ta sắp được đề cử trở thành thống đốc nữa chứ, chuyện này làm Mimiko đau hết cả đầu. Vừa xong lại nhận tin quả trứng thằng kia ấp thế quái nào lại nở ra một cô bé, đúng là vãi lúa thật. Cậu ta đem đứa con của mình khoe với hai người kia khiến họ chẳng hiểu gì, lúc sau tất cả phải họp gấp vì quả trứng thủy cầm lại nở ra đứa trẻ có khuôn mặt giống y như Men. Nhìn thì không khác gì đứa bé 3 tuổi nên họ không hiểu bằng cách nào, Kurt kêu mới đẻ ra nhỏ đã to bằng này rồi, sẽ chẳng có đứa trẻ con người nào được sinh ra từ trong trứng cả. Thế nên đây chắc chắn là một quái vật. Bản thân Kurt cũng hiểu cô bé không phải người bình thường, vậy nên Ulysses đề xuất giao lại cho mình để giải quyết vì rất có thể nhỏ là một quái vật nguy hiểm. Đầu tiên là bắt chước hình dáng của cậu ta để mọi người mất cảnh giác. Men không chấp nhận việc con gái là sinh vật nguy hiểm có thể giết chết mọi người. Bà chị thì vẫn tiến tới để giành nhưng bị Men ngăn cản, nó tin nhỏ không phải là quái vật xấu xa gì đâu. Bản thân cũng sẽ chịu trách nhiệm chăm sóc và nuôi dạy nên đừng lo. Ulysses bị mấy lời này làm cho lay động. Song vẫn hạ quyết tâm vì cô bé có thể khiến công chúa và Men gặp nguy hiểm. Đột nhiên đứa trẻ lại gọi bà là mẹ còn Kurt là bố làm trái tim cô ấy không thể cưỡng lại được vẻ đáng yêu này. Còn tưởng tượng ra cảnh kết hôn mới hài chứ, kết quả đã bị Liz nhắc nhở rằng đây không phải con của họ đâu. Sau đó cũng giành luôn đứa bé về tay mình và cũng được gọi là mẹ khiến công chúa rất vui. Sina thì được kêu bằng chị và ai trong nhà cũng thích nhỏ này cả. Kans đứng ra khuyên ngăn Ulysses kêu tụi mình cũng sẽ chịu trách nhiệm chăm sóc cô bé. Với bàn tay chỉ dạy của họ, Sina nghĩ nhỏ sẽ không trở thành kẻ xấu đâu mà lo. Men được mọi người ủng hộ cũng vui, tự dưng biến Ulysses trở thành kẻ xấu trong nhà khi lại muốn loại bỏ đứa nhỏ.
Hết cách bà cũng phải đồng ý. Mọi người xúm lại yêu cầu đặt tên, vì Men là bố cho nên sẽ dựa vào tên của cậu ta để đặt. Liz đề xuất gọi là Kururi ghép cặp giữa tên mình với tên của Kurt thì bị phản đối. Iulicia thì cũng được gọi là mẹ nên đề xuất kết hợp tên của mình sẽ hay hơn gọi là Iukuri. Công chúa thì từ chối, xong cả đám lại thành cãi nhau khiến đứa bé tỉnh giấc. Hai người kia thấy đáng yêu quá cũng nhường nhịn nhau một chút, không tranh giành việc đặt tên nữa. Kurt thấy con gái lạ thật vì có khả năng khiến người khác dịu lại, ngoài ra còn khiến mọi người gần gũi với nhau hơn nữa chứ. Cậu ta đề xuất hãy gọi là Akuri, vì nhỏ là người kết nối ba người họ với nhau nên đặt như này là hợp nhất. Tất cả đều đồng ý khiến cô bé vui mừng vì đã có tên. Đêm đó Iulicia có trách nhiệm chăm đứa nhỏ, ngoài ra còn gửi nước bọt và tóc của Akuri cho Mimiko kiểm tra nữa. Đúng là bản thân đã chấp nhận nhưng vẫn phải tìm hiểu tại sao cô bé này được sinh ra. Qua hôm sau Men đã làm riêng cho con gái một phòng chuyên để chơi, nhìn như vậy thôi chứ thực chất nó dùng để giam lỏng Akuri. Xung quanh hoàn toàn không có cửa sổ, ngoài ra còn không thể tự mở từ bên trong nữa chứ. Iulicia cảm thấy khá có lỗi khi lại yêu cầu Kurt làm ra căn phòng này, tuy có hơi tàn nhẫn nhưng đây là điều cần thiết cho tới khi nhận được kết quả giám định từ Mimiko. Trước mắt Lee sẽ phải cách ly không cho gặp tránh gây nguy hiểm, thấy bố sắp rời đi Akuri cũng đòi được đi chung. Cậu ta từ chối, xoa xoa đầu kêu khi nào về sẽ chơi với con gái sau. Dặn con bé nhớ nghe lời chị Xuyên đấy và cũng được đồng ý. Trên đường đi làm nhiệm vụ Iulicia phải động viên Men đi làm cho xong việc còn về chơi với con. Cậu ta đồng ý xong tự dưng lại nghe thấy tiếng em bé trong xe, mở ra xem thì thấy bằng cách thần kỳ nào đấy nhỏ đã ở đây rồi. Akuri lao vào ôm và được hỏi tại sao lại ở đây, con gái cười cười kêu đã bay vèo tới. Kurt cho rằng căn phòng có kẽ hở nên nhỏ mới chui ra được, nếu cứ như này sợ người ở nhà sẽ rất lo nên Men đề xuất quay lại. Vừa hay lại có thuộc hạ của Mimiko đi tới nên Iulicia đã định giao cho người này đem con gái về, Kurt thì vẫn phiền lòng về vụ Akuri là quái vật. Bản thân đã cố chấp nuôi trong khi bà chị lại lo lắng cho mọi người, cô nàng kia sau đó quay lại cho biết họ không có sai về cô bé. Khả năng Mimiko đã giám định được nhỏ an toàn rồi nên không sao cả. Đúng lúc một ông già đi tới gọi họ là anh hùng, cho biết họ phải đánh bại quỷ vương để cứu lấy thế giới. Nghe vậy hai bố con nhà kia đồng ý luôn, kêu mình sẽ cố gắng hết sức mới ảo chứ. Iulicia thì ngơ ngác méo hiểu gì luôn. Đúng lúc này cô con gái đi ra cho biết mình mới là người đã thuê họ tới đây, còn về ông cụ thì tuổi già sức yếu rồi nên hay nói mấy câu lẩm cẩm ấy mà. Bà chị cũng không ngờ người tới từ xưởng chế tác lại là một cặp vợ chồng son như họ. Nghe xong câu này hai người kia sốc nặng khi lại bị hiểu nhầm như thế. Cô con gái cũng được khen là rất đáng yêu nữa chứ, khiến nhỏ rất vui, vì Akuri toàn gọi là bố với mẹ cho nên bà chị kia càng tin họ chính là một đôi. Cô nàng kiếm sĩ ngại quá đỏ hết cả mặt đứng hình tại chỗ luôn mà. Kurt sau đó hỏi về công việc hôm nay thì được đưa đi xem bầy heo nái. Dạo gần đây không hiểu sao bọn chúng không có chịu ăn uống gì hết, xem qua một lượt Men nghĩ chắc là do thời tiết nóng quá thôi. Mấy con heo sẽ sốc nhiệt làm cơ thể mệt mỏi nên cần bổ sung loại thức ăn giúp giải nhiệt, nghe vậy bà chị cũng trông cậy hết vào cậu ấy. Bản thân cũng đưa cha chồng đi chỗ khác để tránh ảnh hưởng tới công việc của họ. Men quay sang gọi bà chị kia thì thấy vẫn đứng bất động ở đó, mồm thì lẩm bẩm về câu hai đứa là vợ chồng son khiến Kurt tưởng bà đang rất giận. Thanh niên sau đó bắt tay vào làm đồ ăn cho lợn, những thứ cậu ta làm ra thì vô cùng đặc biệt. Rất nhanh bầy heo nái đã đâm đầu vào ăn như đúng rồi. Đến lúc này Iulicia cũng tỉnh táo lại, thầm nghĩ từ khi Akuri xuất hiện mình toàn mơ mộng viển vông. Hoặc cũng có lẽ là bị ảnh hưởng bởi Liz, cô ấy tự dặn lòng mình là phải bảo vệ cho nam chính thật tốt và không để chuyện tình cảm gây ảnh hưởng, nhưng khi nhìn vào hai bố con nhà kia thì lại thấy lồng ngực đau nhói không thôi. Đột nhiên trên trời lúc này xuất hiện một con rồng to chà bá, nó đáp ngay xuống chỗ Kurt khiến Iulicia lo lắng. Đang tính lao vào ăn thua đủ với con rồng thì bị Men ngăn cản, vì sinh vật này không có ý thù địch mà chỉ tới đây để xin đồ ăn do cậu ấy làm thôi. Nó hồn nhiên cho biết cô ấy ở thành phố chắc sẽ không biết, chứ ở làng của mình mấy con rồng vẫn hay đến xin ăn ké đồ ăn ấy mà. Iulicia thì kiểu chuyện này méo bình thường chút nào hết á, được thêm cô con gái gọi đây là con chó to mới buồn cười chứ. Nam chính phải giải thích lại bảo đây là rồng bay trong gió, không phải chó sủa gâu gâu. Cô nàng kiếm sĩ thì lại ngửi thấy một mùi máu lạ tỏa ra từ trong khu vườn nên đã tới kiểm tra, bất ngờ thay người của Mimiko đã bị kẻ nào đó hạ gục và đang nằm ở đây. Đối thủ ngay sau đó đã xuất hiện tấn công, nghe thấy tiếng đánh nhau hai bố con kia chạy tới xem tình hình. Họ được cảnh báo rằng hãy rời khỏi đây ngay vì đối phương rất mạnh, cô ta dường như đang nhắm tới họ khi yêu cầu giao lại đứa trẻ. Men gọi kẻ này là thợ săn rồng nhưng thứ mà Iulicia cảm nhận được từ cô ta còn đáng sợ hơn nhiều. Bé rồng ban nãy xin ăn thấy Men có thể gặp nguy hiểm nên đã đưa hai bố con qua chỗ khác. Bà chị cũng an tâm, không ngờ nam chính có thể thuần phục rồng nhanh đến vậy, chúng là sinh vật chẳng bao giờ thân thiện với con người. Quả không hổ danh là người được đánh giá cấp SSS. Trận chiến được tiếp tục nhưng Iulicia bị áp đảo hoàn toàn, cứ thế nữ quỷ đi tới chém may mà vẫn phản công kịp. Cô nàng kiếm sĩ hỏi xem mục tiêu thực sự của ả là con rồng kia hay là Akuri,
đối phương kêu biết rồi cũng chẳng giúp được gì vì ngươi sắp chết rồi mà. Ulysses tính câu giờ thêm chút nhưng không được, kết quả đã bị chém nằm ôm bụng một lúc. Nhưng ngay khi đối thủ tiếp cận nhỏ đã dùng ma tinh thạch mà Curt làm để phản công, ngay khi chém vào nó một vụ nổ lớn xảy ra. Tuy nhiên ả ta lại không hề hấn gì. Từ đây nữ quỷ đã lộ ra nguyên hình mọc ra cặp sừng. Ulysses lo lắng vì bị áp đảo hoàn toàn về sức mạnh ma thuật cũng như năng lực thể chất. Trong nhiều năm qua chưa từng có con quỷ nào dám xuất hiện trước con người giống như này, ả ta cũng đã bị thương nặng khen ngợi Ulysses đã từng đánh bại cả quỷ cấp cao. Nghe vậy cô nàng kiếm sĩ khá bất ngờ vì kẻ này lại biết tới vụ hôm đó. Cũng có nghĩa ả ta đã theo dõi bọn họ từ trước khi thành phố bị quái vật tấn công. Nếu như vậy chỉ có một khả năng, đứa trẻ nữ quỷ muốn bắt không phải Akuri hay con rồng, mà người đó chính là Curt, vì chẳng còn vũ khí nào hết nên lúc này Ulysses chỉ mong sao Men sẽ về thành phố để báo tin. Thế nhưng không, cậu ta đã cưỡi rồng quay lại để cứu, bà chị sốc lần 2 vì chạy không chạy quay lại đây làm gì không biết. Như đã biết cậu ta méo giỏi chiến đấu nên dù được con rồng hỗ trợ cũng bằng không, vừa hạ một cái ông thần té lộn cổ vào thân cây cắm cụ đầu xuống đất làm người ta bó tay. Chưa kịp nói thêm câu gì thì đột nhiên một làn sóng mang tên bầy heo nổi giận lao tới, sau khi ăn đồ ăn Men làm tụi này đều được cường hóa năng lực thể chất thành ra có thể phi như ngựa. Nhờ vậy cặp đôi đã được bọn chúng đưa đi chỗ khác. Ulysses hỏi về con gái thì biết đang ở một nơi an toàn. Bà chị tò mò không biết người ở làng Men có hay cưỡi rồng với cưỡi lợn đi gây sự với những kẻ mạnh không. Cậu ta kêu đương nhiên là không rồi, đây là lần đầu luôn á. Dù vậy nhưng đã là một người đàn ông, nó muốn bảo vệ cho người phụ nữ quan trọng với mình. Nghe xong câu này Ulysses cũng sướng, tuy vậy nhưng cô ấy cũng biết người quan trọng ở đây ám chỉ là bạn bè chứ không phải về tình yêu trai gái. Nghĩ tới hành động thân mật của Lee dành cho Curt, cô ấy lại thấy nhói đau trong lòng nên phải thừa nhận bản thân cũng đã yêu cậu ấy mất rồi. Lúc này phép thuật lửa được bắn tới thiêu rụi cả bầy lợn, đối phương vẫn tiếp tục ra đòn nên Ulysses đã mượn con dao của Men để chiến đấu. Bảo cậu ấy đừng lo, mình không chết được đâu nên hãy rời khỏi đây đi. Quả cầu lửa phóng tới trước mặt đúng lúc Akuri lại dịch chuyển về. Ulysses thì muốn chém đôi ngọn lửa nhưng bất thành, nữ quỷ nhìn cảnh này không hiểu sao mặt lại biến sắc và ngừng tay. Cô ta có vẻ bị ảnh hưởng bởi Akuri nên đã rời đi ngay lập tức, Curt cũng cho bà chị uống thuốc hồi phục. Nhờ vậy vết thương không còn nghiêm trọng nữa, sau khi tỉnh ra bà hỏi xem tại sao con gái lại xuất hiện ngay trên đầu. Men chẳng biết nữa kêu con bé tự dưng xuất hiện đấy, cứ như thể đã dùng viên đá dịch chuyển vậy. Ulysses muốn tìm hiểu thêm yêu cầu cô con gái bé nhỏ làm lại một lần nữa, thế nhưng lần này Akuri không phát huy được năng lực. Men thì lại bận tâm về cái người lúc nãy. Ngoài ra bầy heo tội nghiệp bị ăn quả cầu lửa cũng đang nằm la liệt khắp nơi. Quả này chủ nhà về nhìn thấy chắc là chết sốc mất nên họ cũng phải hồi phục lại cho bọn chúng. Lát sau bà chị về thấy bầy heo nái ăn ngon miệng trở lại cũng yên tâm, hỏi chồng của Ulysses đâu thì nhỏ kêu cậu ta đi đâu đó rồi. Curt thì nhờ bé rồng đưa mình đi tìm nữ quỷ, còn hai mẹ con cũng phải quay về thành phố trước. Hỏi Akuri có làm được quả cầu lửa không thì biết là chịu rồi, thế nên chắc chắn đối phương đã ngừng tay không giết họ nữa. Còn rất nhiều điều bí ẩn xoay quanh Akuri cần phải làm rõ, thật may tất cả vẫn còn sống mà quay về. Đúng lúc này Men cũng đưa nữ quỷ trong tình trạng bị thương trở lại, Ulysses nhìn cảnh này cũng ngớ hết cả người. Hóa ra ban nãy sau khi tìm thấy cô ta trong tình trạng gần chết, cậu ấy đã ngồi lại để điều chế thuốc. Thấy Men đúng là ngốc thật khi tỏ lòng thương hại với kẻ địch, nó thì tin rằng ban nãy nếu cô ta không dừng tay kịp lúc, cả Ulysses và Akuri đã tiêu đời rồi nên coi như đây là để trả ơn, vì cũng chưa muốn chết thành ra cô ta cũng ngoan ngoãn uống thuốc cậu ấy làm. Vết thương thì đã được hồi phục tuy nhiên lại rơi vào trạng thái hôn mê, Curt đã bỏ thêm thuốc vào để khiến cô ta ngủ trong 3 ngày. Nó vẫn nghĩ bà này là thợ săn rồng kêu không có quyền được tấn công một con rồng đã kết nối với con người như mình. Cậu ta chẳng biết bà này có hiểu không nữa, vì dù gì không phải ai cũng giống như cô bạn thuở nhỏ. Sau khi nói ra cái tên Hildegarde, nữ quỷ tỏ vẻ hoảng loạn rồi mới bất tỉnh. Sau khi trở lại nhà mọi người cũng yên tâm, về kẻ thù thì sẽ được đưa tới chỗ khác để điều tra. Akuri được dặn phải xin lỗi mọi người cũng chạy tới ôm. Sina với Liz vô cùng lo lắng, đồng thời cũng giới thiệu về vị đại sư chế tác mới của họ. Sau khi nhìn thấy thanh niên này Ulysses sốc quá vì méo hiểu chui từ đâu ra mà giống Curt như vậy.